sống còn cùng kẻ dị thường dưới tầng hầm. Không có quy tắc nào trong số này là cố định, kẻ đột nhập dường như tiến hóa và phản ứng tùy thuộc vào hành động của bạn. Lúc này, việc tôi rơi xuống tầng hầm nhà Paul bằng cách nào không còn quan trọng nữa. Tôi chỉ muốn ra ngoài. Nói thì dễ hơn làm, đặc biệt là khi tôi đã mất cả hai chiếc nạng trong cuộc rượt đuổi. Nhưng ít nhất đèn vẫn sáng. Ít nhất là bây giờ, cầu Chúa cho cửa hầm không bị khóa. Dựa vào bức tường bê tông để làm điểm tựa, tôi đứng dậy bằng một chân. Tập tễnh về phía trước, tôi lần mò tìm đường xuyên qua mê cung, từng bước một đầy đau đớn, chậm chạp không tả nổi. Gần 3 giờ trôi qua, cuối cùng tôi cũng tìm thấy dấu chân. Những dấu chân giống như khi Paul và tôi xuống đây vài ngày trước. Một thứ để lần theo. Cảm ơn Chúa. Được khích lệ, tôi lê bước về phía trước từng chút một khi. Một tiếng thịch trống rỗng vang lên từ đâu đó sâu trong mê cung. Âm thanh của một nắm đấm đập vào tường gỗ. Nhịp tim của tôi đập nhanh hơn. Tôi tăng tốc, rẽ vào một góc khác. Tiếng đập mạnh hơn, nhanh hơn, gần hơn. Tôi tập tễnh nhanh hơn, cái chân bó bột khập khiễng, kéo lê vô dụng phía sau. Tiếng đập mạnh hơn nữa. Mỗi lần 2 tiếng đập nhanh như nhịp tim. Nhịp điệu gần như khớp với nhịp tim tôi, mỗi lúc một nhanh hơn khi âm thanh càng lúc càng gần. Tôi vòng qua một góc khác và cuối cùng lối ra đã ở trong tầm mắt. Bằng cách nào đó, cửa hầm đã mở ra sẵn một cách khó hiểu. Một sự trùng hợp thuận tiện đáng ngờ khác. Với động lực mới, tôi tiến về phía trước. Tiếng đập mạnh bây giờ vang vọng khắp hành lang ngay phía sau tôi. Ngay sát gót chân, đèn tắt phụt, tối đen. Chỉ có ánh trăng mờ nhạt phản chiếu trên bậc thang tầng hầm phía trước. Tôi lết lại gần hơn, từng bước một đau đớn. Cuối cùng cũng đến đủ gần, tôi đẩy mình ra khỏi bức tường và loạng choạng bước qua cánh cửa đang mở, gục đầu xuống cầu thang. Có tiếng đập mạnh ngay sau lưng tôi. Tôi giật nảy người lên, đóng sầm cửa hầm lại và kéo cần gạt xuống. Lại thêm một lần suýt chết. Tôi đứng bất động ở cửa, lắng nghe trong vài phút. Không có gì. Im lặng chết chóc. Tôi nhìn lại qua vai mình. Cánh cửa ở đầu cầu thang tầng hầm cũng mở rộng. Ánh trăng xanh xao chiếu rõ tiền sảnh phía trên. Tại sao tất cả các cánh cửa đều mở? Tôi quay lại và dùng lan can để kéo mình lên trên. Lại một hành trình đau đớn và chậm chạp nữa. Cố gắng hết sức để không gây tiếng động. Không dễ dàng. Điều cuối cùng tôi muốn là Paul thức dậy và thấy tôi bò ra khỏi tầng hầm của ông ấy mà không có lý do chính đáng. Sau 10 phút nỗ lực đầy khó khăn, cuối cùng tôi cũng đến được tầng chính. Mùi xì gà hương vani quen thuộc thoang thoảng trong không khí. Tôi bò về phía cửa trước bằng 2 tay và đầu gối, chậm hơn cả trước đó để không phát ra tiếng động, từng inch một. Cuối cùng khi đến được cửa, tôi chộp lấy một chiếc ô chắc chắn từ một cái xô ở góc và dùng nó để đứng dậy. Một cây gậy tạm bợ, không thể sánh được với một chiếc nạng, nhưng chắc chắn tốt hơn là bò trên sàn. Tôi với tới tay nắm cửa và sững người. Một áp lực đột ngột dồn lên trán tôi, giống như cơn đau nửa đầu. Tôi dùng mu ngón tay cái xoa trán, dừng lại, hạ tay xuống. Đó là một thói quen kỳ lạ. Howie đã làm vậy, việc Paul đã làm vậy, Mitch cũng đã làm vậy trước khi cậu ấy. Tôi bắt đầu làm việc đó khi nào? Tại sao tôi bắt đầu làm việc đó? Tôi rũ bỏ cảm giác đó và với tới cửa, nhưng lại dừng lại. Một câu hỏi lặp đi lặp lại khác hiện lên trong tiềm thức của tôi. Người được gọi là bạn cũ của Paul là ai? Người ở trong căn phòng cuối hành lang là ai? Tôi ngó qua vai mình, cố xua đi sự tò mò, cố gắng với tay ra cửa và rời đi, nhưng không thể. Sức hút kỳ lạ, quen thuộc và gần như là sự thôi thúc, cần phải biết câu trả lời ngày càng mạnh mẽ hơn theo từng giây trôi qua. Tôi liếc nhìn quanh tiền sảnh. Paul đã ngủ ở đâu? Ngoại trừ tầng hầm, nó không phải là một ngôi nhà lớn. Chỉ có 3 cánh cửa ở hành lang đó và một trong số đó có lẽ là phòng tắm. Tôi quay hẳn người lại, bước vào tiền sảnh và lảo đảo dừng lại. Không được, ở đây không an toàn. Bản năng sinh tồn của tôi gào thét sâu sắc đến mức tôi gần như có thể nghe thấy nó. Cút về nhà, nhanh lên. Cuối cùng, lắng nghe lý trí, tôi quay lại phía cửa. Về nhà và ngủ thôi. Tôi xoay tay nắm cửa và một câu hỏi chết tiệt khác hiện lên trong đầu tôi. Nếu Jack ở trong phòng thì sao? Làm sao có chuyện đó được? Các mốc thời gian có khớp với nhau không? Thế thì giờ cậu ấy sẽ bao nhiêu tuổi? Làm sao cảnh sát lại không biết được? Nhưng nếu đó là Jack, có lẽ tôi nên chụp một bức ảnh, đưa nó cho nhà chức trách. Đôi chân của tôi đang đưa tôi trở lại hành lang trước khi đầu tôi kịp nhận ra điều đó.
Cảm ơn Chúa, sàn nhà được trải thảm, nếu không tôi đã đánh thức cả khu phố rồi. Lại một lần đi khập khiễng đau đớn nữa dọc hành lang cho đến khi tôi đến được cánh cửa căn phòng bí ẩn và đứng khựng lại. Tôi hít vào thở ra 3 lần thật sâu, chủ động với lấy tay nắm cửa. Nó khóa chặt. Tôi đã thử lại, vẫn bị khóa. Tôi mong đợi cái méo gì chứ? Tôi nhìn xung quanh, ngôi nhà im lặng, bất động. Gần như mọi thứ đều đang bị tạm dừng, bị đóng băng theo thời gian đến mức không tự nhiên. Một sự tĩnh lặng làm tôi nhớ đến đêm đầu tiên tôi tìm thấy cái giá treo áo khoác. Cũng là bầu không khí yên tĩnh đáng lo ngại này. Một điều kỳ lạ nữa mà tôi không có thời gian để nghĩ tới lúc này. Tôi rút con dao bấm từ túi sau ra và lách nó vào khung cửa. Tôi đã có nhiều kinh nghiệm với việc mở khóa cửa một cách kín đáo, đừng hỏi tại sao. Tôi nghiêng con dao lên trên, đẩy chốt về phía trước và đèn tiền sảnh bật sáng. Tôi quay nhìn xuống hành lang, có tiếng bước chân, âm thanh vang lên từ phòng khách. Tôi lảo đảo lùi lại vào bếp, vừa kịp lúc. Xin chào. Giọng của Paul vang lên. Sao ông ta ra ngoài này? Ông ta ngủ trên ghế sofa hay gì? Tôi cúi xuống bên dưới một quầy bar, ngăn cách nhà bếp với phòng khách. Đây không phải là một tình huống tốt, dù nhìn từ góc độ nào đi nữa, đặc biệt khi xét đến việc Paul sở hữu một khẩu súng. Một khẩu súng mà ông ấy không ngại sử dụng. Một phần trong tôi muốn thoát ra khỏi nơi ẩn náu. Giải thích cho bản thân, nhưng tại thời điểm này, có vẻ như Paul đang bị ảnh hưởng bởi kẻ đột nhập, thậm chí bị chiếm hữu. Dù thế nào đi nữa, tôi vẫn cần biết ai ở trong căn phòng đó. Xin chào. Lần này giọng của Paul vang vọng dọc hành lang. Tôi rút sâu hơn vào góc tối, chờ đợi, lắng nghe. Paul sải bước trở lại phòng khách. Ông ta bật một ngọn đèn khác lên. Một khoảng im lặng kéo dài. Ông ấy cũng đang lắng nghe. Ông ấy đang chờ đợi. Một cuộc đối đầu im lặng kéo dài, ít nhất là 5 phút. Không có gì ngoài tiếng thở của chính tôi. Sau đó, Paul hắng giọng và đi về phía nhà bếp. Về phía tôi. Tiếng bước chân của ông ta ngày càng gần hơn cho đến khi sàn nhà bên dưới tôi rung chuyển nhẹ. Lúc này, Paul đang đứng ở phía đối diện quầy bar. Nếu ông ấy cúi người nhìn xuống thì mọi chuyện sẽ kết thúc. Tôi nín thở, con dao vẫn còn trong tay, chết tiệt. Lẽ ra tôi nên cất nó đi sớm hơn. Bây giờ tôi thực sự trông rất điên rồ, khùng điên và nguy hiểm. Quá muộn rồi, Paul đã ở đủ gần để có thể nghe thấy ngay cả những chuyển động nhỏ nhất. Một khoảng im lặng kéo dài không tưởng. Từng phút từng giờ trôi qua như hàng thế kỷ. Tôi nín thở suốt, càng lúc càng căng thẳng hơn cho đến khi click. Lưỡi dao bật mở. Bàn tay căng thẳng của tôi chắc đã chạm vào công tắc. Đồ ngu ngốc chết tiệt. Sàn nhà kêu cọt kẹt khi Paul bước lùi khỏi quầy. Đầu tôi chạy đua với hàng ngàn suy nghĩ trong một giây. Paul thở dài và lại bước về phía trước. Đột nhiên, những đầu ngón tay của ông ta xuất hiện, bám vào mép quầy trên đầu tôi. Mặt quầy uốn cong và căng ra khi ông cúi xuống, dồn trọng lượng lên đó, càng ngày càng nhích lại gần. Paul sẽ nhìn thấy tôi trốn dưới quầy. Ánh mắt điên loạn, thiếu ngủ và cầm một con dao bấm. Rè, rè. Đâu đó trong nhà, tiếng điện thoại cứu tinh của tôi rung lên trên mặt gỗ. Paul thở hắt ra, tay ông ta tuột khỏi tầm nhìn và ông sải bước trở lại phòng khách, rời khỏi bếp. Cuối cùng, tôi thở phào, nhẹ nhõm, nhưng cảm giác nhẹ nhõm nhanh chóng phai nhạt khi tôi nhận ra tình hình của mình không hề thay đổi. Ông ấy sẽ quay lại sớm thôi và tôi cần phải ở nơi khác khi ông ấy... Mitch. Paul nói, giọng đầy hoang mang. Không sao đâu. Ông ấy đang nói nhẹ nhàng, an ủi, im lặng. Bây giờ Paul đang nghe Mitch hoặc bất cứ thứ gì nó tự xưng là Mitch ở đầu bên kia. Vào thời điểm này, ai mà biết được đấy là ai? Con chắc chắn là cậu ta chứ? Paul hỏi, lắng nghe. Khi nào? Lắng nghe thêm. Một khoảng dừng ngắn. Con đã gọi cảnh sát chưa? Lại một khoảng dừng. Không, bố hiểu, điều đó có lý. Được rồi, Mitch, không phải bây giờ, nhưng vào một lúc nào đó chúng ta nên ít nhất là gọi một số cơ quan chức năng được chứ. Rõ ràng là cậu ấy không ổn. Được, bố sẽ gặp con ở đó. Ông ta sải bước trở lại phòng khách và mặc áo khoác vào. Chuyện quái gì đang diễn ra ở đây? Họ đang nói về tôi sao? Tại sao Mitch lại đột ngột nói chuyện với ông bố mà cậu ta đã ghẻ lạnh? Đó có thực sự là Mitch không? Không thể nào. Chắc chắn đó là kẻ đột nhập, đang đùa giỡn với Paul, nhưng liệu đó có phải là Paul thật không? Đầu tôi như muốn nổ tung với hàng loạt câu hỏi dồn dập. Nếu mục đích của kẻ đột nhập là khiến tôi phát điên vì rối loạn và hoang tưởng, thì nhiệm vụ đã hoàn thành.
Xin chúc mừng. Paul lại sải bước dọc hành lang. Ông ấy đang quay lại phía nhà bếp. Mẹ kiếp, mẹ kiếp, mẹ kiếp. Ông dừng lại trước lối vào nhà bếp, đứng ở hành lang, lưng gần như quay về phía tôi. Tất cả những gì ông ấy cần làm là hơi nhìn sang bên phải và mọi chuyện sẽ kết thúc. 10 giây dài trôi qua cho đến khi cuối cùng ông ta quay về phía căn phòng bí ẩn dành cho khách, nắm lấy tay cầm và cửa khóa. Lắc đầu, ông ta với lên trên khung cửa, trượt tay qua lại, lấy chìa khóa xuống và mở khóa cửa. Ông ấy hé cửa và nhìn vào trong phòng tối. Mitch gọi. Paul nói, có chuyện gì đó đã xảy ra ở chỗ thằng bé. Tôi sẽ xem liệu nó có ổn không. Sẽ quay lại sau vài giờ nữa, có thể sớm hoặc trễ hơn. Ông kéo cánh cửa gần như đóng lại và đứng hình. Ông ta lại đẩy cửa mở ra lần nữa và hỏi, mở hay đóng? Không có câu trả lời rõ ràng. Paul khóa cửa từ bên trong, kéo nó đóng lại và nhét chìa khóa lại trên khung cửa. Ông ta bước trở lại tiền sảnh, tắt hết đèn khi đi. Đột nhiên ông cứng đờ. Một khoảng im lặng kéo dài rồi. Đèn tiền sảnh lại bật sáng. Ông ấy đang làm gì vậy? Câu trả lời đập thẳng vào mặt tôi như một viên gạch ống. Cánh cửa. Tôi quên đóng cửa ở đầu cầu thang tầng hầm. Để bào chữa thì tôi phải nói rằng khi tôi đến đây cửa đã mở rồi, nhưng tôi nghi ngờ rằng đó không phải là do Paul. Tôi có thể nghe thấy tiếng ông ta rón rén đi qua tiền sảnh và dừng lại. Bây giờ tôi cho rằng ông ấy đang ở bậc trên cùng của cầu thang dẫn xuống tầng hầm, đứng trước một cánh cửa đang mở mà ông ấy chưa bao giờ để mở. Ông ta kéo cửa lại, khóa nó rồi quay trở lại tiền sảnh. Sau đó ông ta bắt đầu đi qua đi lại, đi vòng vòng. Chết tiệt, chết tiệt, chết tiệt. Ông ta lẩm bẩm một mình. Rõ ràng là đang ở giữa một cơn hoảng loạn, hoặc điều gì đó còn tồi tệ hơn. Việc này tiếp diễn trong 3 phút dài cho đến khi cuối cùng ông lao ra khỏi cửa trước và đóng sầm nó lại sau lưng. Im lặng. Bên ngoài động cơ xe máy kêu lên, lăn bánh ra khỏi đường lái xe và rồ ga phóng đi. Ông ấy đã đi rồi. Cuối cùng, mắt tôi lại hướng về phía cửa phòng khách. Sự tò mò bùng cháy mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Nhưng tôi quyết định đợi thêm 3 phút nữa, đề phòng trường hợp Paul quên thứ gì đó và quay lại. 3 phút trôi qua. Tôi rón rén bước ra hành lang. Tôi tập tễnh bước tới cửa, với tay lên khung cửa, trượt tay qua và tìm thấy chìa khóa. Tay run run, tôi mở khóa cửa và dừng lại. Tôi hít thở sâu. Lỡ như Jack ở phía bên kia thì sao? Lỡ như đó thực sự chỉ là một người bạn cũ của Paul thì sao? Tôi sẽ làm gì với kiến thức đó? Nỗi ám ảnh về câu trả lời của tôi có thực sự kéo tôi sâu hơn vào mớ hỗn độn của kẻ đột nhập không? Tôi quay đầu sang một bên và áp tay vào cửa. Có tiếng bíp chậm và bị bóp nghẹt. Bíp, bíp, bíp của thứ nghe giống như máy đo nhịp tim. Tôi ngả người ra sau, hít một hơi thật sâu, vặn tay nắm và đẩy cửa ra. Mùi hôi thối xé ruột ập vào tôi như một bức tường, như thức ăn thối rữa và tóc cháy. Một mùi nồng nặc đến mức tôi gần như có thể nếm được. Quay mặt đi, tôi nhắm nghiền mắt và giấu mũi vào khuỷu tay trong. Tôi đứng đó cho đến khi mùi hôi thối giảm đi phần nào. Tôi quay lại phòng. Phần lớn căn phòng bị che khuất trong bóng tối, đầy ắp thiết bị y tế cấp quân sự. Giống như căn phòng tôi đã thấy trong hồi tưởng. Máy đo nhịp tim, túi IV, thậm chí cả một chiếc bàn chất đầy dụng cụ phẫu thuật. Gần cửa sổ là một chiếc giường bệnh hơi nghiêng. Trên giường là một người đàn ông. Hoặc ít nhất đó là những gì tôi đoán. Anh ta được quấn trong băng y tế. Các ống truyền thò ra khỏi cánh tay, cổ tay, thậm chí cả chân của anh ấy. Băng quấn che gần hết khuôn mặt, chừa lại hàm dưới và một khe hở nhỏ cho mắt. Tôi tiến lại gần. Tiếng bíp nhịp nhàng của máy đo nhịp tim vẫn đều đặn. Dù là ai đi nữa, họ cũng không biết đến sự hiện diện của tôi. Chưa, nhưng tôi cũng không quan tâm, tôi chỉ cần biết. Tôi đến bên giường và dừng lại. Đôi mắt nhắm nghiền như đang giả vờ ngủ. Quai hàm của anh ta lộ ra đầy sẹo và bị biến dạng. Một phần môi của bị bong ra để lộ hàm răng phía sau. Tôi không phải là chuyên gia y tế, nhưng có vẻ như đó là một nạn nhân bị bỏng nặng. Nếu đây là Jack, thì tôi không thể nhận ra. Dù sao thì bây giờ anh ấy cũng đã lớn tuổi hơn nhiều. Nhưng dù đó là ai đi nữa, thì trông anh ta cũng phù hợp với phòng chăm sóc đặc biệt, chứ không phải phòng ngủ dành cho khách. Có phải Paul giữ anh ta ở đây như một vị khách để xua đuổi kẻ đột nhập không? Tôi không thể tưởng tượng được có ai tỉnh táo lại sẵn lòng đồng ý với điều này. Tôi đang định quay lại thì ở ngoài hành lang, cửa trước bật mở, đèn bật sáng. Paul đã quay trở lại. Tôi đưa mắt nhìn quanh phòng, tuyệt vọng tìm kiếm một nơi để trốn thì
Người đàn ông trên giường chợt mở mắt. Đôi mắt xanh lạnh lùng, rất giống với mắt của Paul. Ông ấy đang nhìn thẳng vào tôi, mở to và sợ hãi. Tiếng bước chân dồn dập ngày càng gần. Không cần suy nghĩ, tôi chui xuống gầm giường và kéo cái chân bó bột của mình vào sau lưng. Bị kẹt giữa những dây dẫn và các thùng kim loại xanh, tôi ẩn mình. Tiếng bước chân dừng lại ở ngưỡng cửa. Đèn trong phòng ngủ bật sáng. Làm sao cậu mở được cái này? Giọng của Paul vang vọng vào phòng. Không có tiếng trả lời. Chuyện gì vậy? Một lần nữa, không có tiếng trả lời. Paul bực bội, tắt đèn rồi đóng cửa lại, để lại tôi một mình với nạn nhân bị bỏng. Người đàn ông bị bỏng này, tôi khá chắc chắn đó là Paul, hoặc ít nhất là một phiên bản nào đó của ông ấy. Cá nhân tôi khuyên bạn nên đo khoảng cách từ vị trí của hắn đến góc xa nhất của ngôi nhà, tính xem hắn sẽ mất bao lâu để đến được chỗ bạn, bố trí phòng ngủ của bạn càng xa càng tốt. Đã đặt rồi thì không được di chuyển giường, từ nay về sau phải ngủ ở đó. Tiếng bíp nhịp nhàng của máy đo nhịp tim khiến tôi không thể ngủ được. Trong lúc đó, tôi có thể nghe thấy Paul đang lẩm bẩm quanh nhà, làm gì có trời mới biết vào lúc 4 giờ sáng. Việc này diễn ra trong khoảng 1 giờ cho đến khi cuối cùng, im lặng. Im lặng, tiếng chim sáng sớm thức giấc ngoài kia. Trời vẫn còn tối nhưng mặt trời đã mọc. 10 phút nữa trôi qua cho đến khi tôi quyết định đã an toàn để rời đi. Chui ra khỏi gầm giường, tôi đứng dậy. Sự nhẹ nhõm lan tỏa khắp cơ thể đau nhức, căng cứng của tôi. Tôi nhìn lại. Người đàn ông trên giường đã ngủ, mắt nhắm nghiền. Tất nhiên, có thể đó không phải là Paul, nhưng sự giống nhau, thậm chí cả những vết sẹo khủng khiếp vẫn rất ấn tượng. Điều đó, và thực tế là một phiên bản của Paul được cho là đã bị thiêu chết. Vào thời điểm này, còn có thể là ai nữa? Tôi cần một bức ảnh, chỉ để đề phòng thôi. Tôi rút điện thoại ra và... pin đã hết. Tất nhiên rồi. Cất điện thoại đi, tôi quay lại và loạng choạng băng qua phòng. Tôi áp tai vào cửa. Tôi lắng nghe. Tiếng kêu vo vo của tủ lạnh, thỉnh thoảng có tiếng vòi nước bị rò rỉ. Được rồi. Tôi đẩy cửa và ngó ra ngoài. Không hiểu sao hành lang lại tối hơn trước. Nó trống rỗng, theo như tôi có thể thấy. Tôi rón rén bước ra ngoài và kéo cánh cửa đóng lại sau lưng. Lần mò dựa vào tường, tôi tiến về phía lối ra. Gần như tự do rồi. Gần về đến nhà rồi. Đẩy người ra khỏi bức tường, tôi bước vào tiền sảnh và đập mạnh vào cửa trước. Một tiếng thịch dội lại vang vọng khắp căn nhà. Mẹ kiếp! Nỗi sợ hãi bao trùm không khí khi tôi chuẩn bị để phản ứng. Nhưng không có gì xảy ra, chỉ có thêm sự im lặng. Nhẹ nhõm, tôi với tay vặn tay nắm cửa và... Bị khóa á? Từ bên ngoài sao? Tôi rút con dao bấm của mình ra và cắm nó vào khung cửa. Trượt về phía trước tôi. Phía sau tôi, trong hành lang, có một cánh cửa mở ra. Tôi quay lại nhìn qua vai. Đó là cánh cửa phòng có bản sao bị cháy của Paul. Chết tiệt. Tôi quay lại cửa và... Brandon? Một giọng nói từ bên trái. Tôi giật mình nhìn. Chỉ có phòng khách tối om. Tôi cố gắng rút con dao ra khỏi cửa, nheo mắt nhìn vào bóng tối. Ở góc xa, cạnh cửa sổ đóng kín, một bóng người đang ngồi trên ghế sofa. Cậu có ổn không? Giọng nói quen thuộc từ trong bóng tối vang lên. Trong một khoảnh khắc, gần như nghe giống giọng của bố tôi. Có ai đó đứng dậy và bước vào trong ánh trăng mờ. Đó là Paul, đôi mắt xanh lạnh lùng chứa đầy sự thất vọng bối rối. Mắt ông ta liếc nhìn con dao bấm đang cắm vào khung cửa trong tay tôi, rồi lại nhìn tôi. Mitch đã gọi. Ông ta nói, cố gắng giữ bình tĩnh, làm như không có chuyện gì xấu xảy ra, mặc dù rõ ràng là có. Thằng bé lo lắng cho cậu. Ông cẩn thận bước về phía trước. Tôi lúng túng, kéo và giật mạnh con dao ra khỏi khung cửa. Paul nhẹ nhàng giơ tay lên. Chúng ta ổn mà, ông lùi lại. Không cần phải như vậy. Thành thật mà nói, tôi có một khẩu súng 9 ly đặt trên bàn đây. Ông ta liếc xuống bên trái. Một khẩu súng ngắn màu đen nằm trên chồng sách. Nhưng chẳng có lý do gì cho việc đó cả, phải không? Ông ta khẽ gật đầu, như thể đang trả lời câu hỏi của chính mình. Tôi hạ con dao xuống nhưng không cất nó đi. Có lẽ việc nhìn thấy một con quái vật khó hiểu bò ra từ miệng Mitch đã khiến tôi mất lòng tin. Mitch nói cậu rất hoảng loạn tối qua, nói rằng cậu phá cửa của nhà nó, chạy trốn trong hoảng sợ. Tôi lắc đầu, đau đớn nhận ra mình hẳn đã trông điên rồ đến mức nào. Không sao đâu Brandon, chúng tôi không định tố cáo cậu hay gì cả. Chúng tôi lo lắng cho cậu. Cậu có ngủ được chút nào chưa? Tôi cười khổ sở, quay người về phía cửa, cắm con dao vào khung cửa. Tôi đã chán trò chơi ngu ngốc này lắm rồi.
Trong tầm mắt của tôi, Paul bước tới bàn, cúi xuống, nhặt khẩu súng lên và nhét nó vào sau thắt. Brandon, Paul nói. Một lần nữa, nghe có vẻ giống người cha quá cố của tôi một cách kỳ lạ. Giống như cách bố gõ cửa phòng ngủ của tôi sau khi Jack qua đời. Cậu đang để chuyện này ảnh hưởng đến mình. Tôi biết nó như thế nào. Tin tôi đi, tôi biết rõ hơn ai hết. Tôi quay lại nhìn ông ta. Sao cửa nhà ông lại bị khóa từ bên ngoài? Paul lắc đầu, không phải. Tôi nắm tay cầm và xoay để chứng minh. Cửa bật mở và con dao cắm chặt rơi xuống sàn nhà. Tôi chớp mắt bối rối, nhún vai, bám vào khung cửa và... Tôi sẽ không để cậu đi, Paul nói, nghe giống lời cầu xin hơn là đe dọa. Tôi dừng lại, nhìn lại ông ta, nhìn xuống khẩu súng. Ông tính bắn tôi hay gì? Chúng ta sẽ đợi ở đây cho đến khi có người tới giúp. Người giúp là cảnh sát à? Họ sẽ đưa cậu đến bệnh viện và giúp đỡ cậu. Trại tâm thần đúng không? Chúng không giống như trong phim đâu. Tin tôi đi. Tôi đã từng ở vài nơi rồi. Tôi cười khẩy. Một cảm giác cay đắng, phẫn nộ ngày càng dâng lên trong cổ họng tôi. Tất cả sự bối rối, tất cả những câu hỏi, tất cả sự mơ hồ đều sôi sục thành một cơn thịnh nộ dữ dội. Ai ở trong cái phòng chết tiệt đó? Paul liếc nhìn xuống hành lang. Một người bạn cũ. Tôi rít qua kẽ răng. Một người bạn cũ trông giống hệt ông à? Anh ấy bị thương trong chiến tranh Brandon. Tôi là người chăm sóc anh ấy. Tôi lắc đầu không tin. Paul luôn có câu trả lời cho mọi thứ. Ông mong tôi tin chuyện đó à? Nó đang lợi dụng ông. Tôi có thể nhìn thấy điều đó trong mắt ông. Vậy tại sao tôi lại cố giúp cậu chứ? Tôi mở miệng định trả lời, nhưng chợt dừng lại. Như thể sự điên rồ trong suy nghĩ của tôi quá kỳ lạ đến mức không thể nói thành tiếng. Nhưng tôi biết ông ấy đang nói dối. Tôi biết rõ điều đó. Bằng cách nào đó, phiên bản Paul bị thiêu sống trong vụ tai nạn ô tô cũng chính là phiên bản ở căn phòng dưới hành lang. Tôi không biết bằng cách nào, tôi không biết tại sao, nhưng tôi biết đó là sự thật. Nghe này, Brandon, không có gì tôi nói bây giờ có thể thuyết phục cậu được, và điều đó không sao cả. Nhưng tôi cần cậu hiểu thứ này giờ đây đang chơi đùa với tâm trí cậu. Tất cả đều ở trong đầu tôi thôi, phải không? Không, có một số chuyện là thật. Phải như vậy. Tôi biết, có một số điều đã xảy ra với tôi mà tôi không thể giải thích được, nhưng điều đó không còn quan trọng nữa. Tôi gạt chuyện đó sang một bên và giả vờ như nó không có thật. Tốt cho ông, tôi nói, ngồi xổm xuống và nhặt con dao lên. Tôi quay lại phía cửa và Paul rút súng ra. Ông ta không nhắm vào tôi, nhưng trông có vẻ sẵn sàng bắn. Ông sẽ không bắn tôi đâu. Cậu sẽ không thể đi xa với cái chân đó đâu. Ông ấy nói có lý. Brandon, Paul tiếp tục, cậu đã đột nhập vào nhà tôi với một vũ khí chết người. Nhưng tôi đang đứng về phía cậu. Cả Mitch cũng đứng về phía cậu. Tôi thở hắt ra, bước lùi lại khỏi cửa và đóng nó lại. Paul thả lỏng và cất khẩu súng đi. Một khoảng im lặng dài. Tôi thở dài. Ông có thực sự tin rằng mình đang kiểm soát tình hình không? Gì cơ? Nó đang điều khiển ông. Tôi có thể thấy điều đó trong mắt ông. Ông có biết không? Hay ông nghĩ rằng mình vẫn là chính mình? Paul không nói nên lời, mỉm cười buồn bã, quay lại, bước lùi về phía ghế sofa và tôi lảo đảo tiến về phía trước, đẩy cửa bằng một động tác nhẹ nhàng. Leo lên bãi cỏ trước nhà, ánh đèn xanh đỏ quét qua con đường phía trước. Tôi cố gắng đứng dậy, loạng choạng vô vọng băng qua sân. Brandon, Paul gọi với theo tôi, giọng đầy lo lắng bảo vệ. Một chiếc xe cảnh sát dừng lại trên đường trước mặt tôi. Từ ghế hành khách, một nữ cảnh sát trẻ lao ra, nấp sau cửa và rút vũ khí. Nằm xuống. Cô ấy hét lên, súng chĩa thẳng vào tôi. Tôi chỉ đứng đó, con dao trong tay, bàng hoàng, nhìn chằm chằm vào nòng súng. Bỏ vũ khí xuống. Tôi ngoái lại nhìn Paul, khuôn mặt ông ấy đầy sợ hãi, lo cho sự an toàn của tôi. Tôi biết, tôi có thể nhìn thấy điều đó trong mắt ông ấy. Có thứ gì đó đập vào tôi từ bên cạnh. Một viên cảnh sát lực lưỡng đè tôi xuống đất. Con dao tuột khỏi tay tôi và bay trong không khí. Đầu tôi bị vùi vào đất ướt và cỏ. Tôi đã bị ghim xuống. Sự nhận thức đột ngột tràn ngập trong tôi. Điều này có nghĩa là tôi sẽ bị kéo đến khu điều trị tâm thần, buộc phải làm các xét nghiệm, buộc phải uống thuốc, ngủ xa nhà, phá vỡ quy tắc chính hết lần này đến lần khác. Kẻ đột nhập ngày càng có nhiều ảnh hưởng hơn sau mỗi đêm tôi xa nhà. Một cảm giác sợ hãi tột độ cuốn lấy tôi. Với sức mạnh bùng nổ đáng ngạc nhiên, tôi đá chân, cua quào và vùng vẫy. Bằng cách nào đó tôi đã đẩy được gã cảnh sát vạm vỡ ra khỏi người. Tôi lê lết,
nửa bò, nửa chạy. Một nỗ lực vô ích, viên cảnh sát thứ hai lao ra khỏi đường về phía tôi và đè tôi xuống đất. Cả hai người họ ghì chặt tôi xuống đất, cỏ chết và những cục đất lấp đầy miệng tôi, nhưng tôi không bỏ cuộc. Tôi tiếp tục chiến đấu. Đây là đấu tranh sống còn, tôi cần phải trốn thoát. Tôi cứ vùng vẫy, vật lộn, nhẹ tay với cậu ấy thôi. Giọng nói nghèn nghẹn của Paul kêu lên. Một cú đánh mạnh nện vào sau đầu tôi và tối sầm. Tôi tỉnh dậy trong cơ thể một thứ gì đó không phải con người, nhưng cũng không phải kẻ đột nhập. Một con vật, một trải nghiệm cảm giác kỳ lạ và khác thường, ít nhất là như vậy. 4 chân, một góc nhìn về thế giới gần như không thể giải thích được. Là một con sư tử núi à? Hay là một con gấu nhỉ? Tôi không biết, nhưng tôi đang ở trong một khu rừng quen thuộc, nhìn chằm chằm xuống con đường mòn thẳng tắp. Ánh nắng chiều xiên qua những tán cây phía trên, rải rác trên con đường tuyết phủ những túi đốm sáng đung đưa. Rồi tôi nhìn thấy chính mình, phía trước trên con đường. Tôi đang mặc đồ để đi bộ đường dài, giờ trông già hơn một chút, chân đã lành hoàn toàn. Không hề biết có một sinh vật trước mặt. Phiên bản này của tôi đột nhiên cứng đờ nhìn thẳng về phía tôi. Đôi mắt anh ta chứa đầy nỗi kinh hoàng. Anh ta quay người bỏ chạy, tối sầm. Tôi tỉnh dậy trong một căn phòng có tường màu xanh lục, ánh đèn huỳnh quang lạnh lẽo bao trùm khắp nơi. Tay tôi bị còng vào thành giường. Căn phòng xa lạ nhưng tôi biết chính xác mình đang ở đâu. Phòng cấp cứu, khu tâm thần. Con mợ nó chứ. Hắn sẽ bắt đầu nhìn chằm chằm từ góc xa nhất của tầng hầm. Paul đã đúng một điều. Khu tâm thần không giống như trong phim, ít nhất là nơi mà tôi bị buộc phải vào. Thực tế, nó trông giống như một viện dưỡng lão hơn, thật buồn tẻ. Một cuộc sống có sự trợ giúp cùng với camera giám sát và nhân viên bảo vệ. Không có liệu pháp sốc điện. Không có những cuộc nói chuyện kéo dài với các bác sĩ tâm lý nghiêm nghị. Cũng không có y tá trưởng độc ác, nhưng có một điều mà phim ảnh đã nói đúng, đó là sự cô lập. Đặc biệt là trong vài ngày đầu. Tôi đã rơi vào trạng thái hoảng loạn, bị trói vào giường và rồi la hét về người đàn ông trong tầng hầm. Tôi cố gắng nói về việc ngủ xa nhà sẽ chỉ làm cho hắn trở nên mạnh hơn và cho hắn thêm quyền lực. Tất nhiên, tôi biết hành vi này không giúp tôi trông có vẻ bình thường. Nhưng khi bạn đang đối mặt với tình thế nguy hiểm, điều đó sẽ chẳng còn quan trọng nữa. Dù sao đi chăng nữa, sau vài ngày, tôi đã tự trấn an mình lại. Có thể là nhờ vào một lượng thuốc điều trị và thuốc an thần đều đặn. Giờ đây, tôi chỉ có một mục tiêu duy nhất, chính là để bản thân trông có vẻ bình thường để được xuất viện. Trở về nhà và hy vọng cứu vãn được tình hình tồi tệ này. Có lẽ kẻ đột nhập sẽ nương tay với tôi vì việc tôi ở đây là ngoài ý muốn. Hy vọng vậy. Tôi đoán có một điều khác mà phim ảnh đã đúng. Càng cố tỏ ra tỉnh táo, bạn lại càng trông điên rồ hơn. Thật không dễ để có thể giả vờ rằng tất cả mọi thứ đều bình thường, trong khi bạn tin rằng một thực thể hoặc tulpa hay là cái quái gì đó ngày càng mạnh mẽ hơn đang cố hấp thụ bạn vào nó. Nhưng tôi đã làm được một màn trình diễn khá ổn áp. Thật lòng mà nói, bị kẹt trong một trại tâm thần quả là nơi cuối cùng mà tôi mong đợi. Trước đây, mọi thứ dường như dẫn đến một cái gì đó khủng khiếp và to lớn, như thể cuối cùng tôi sẽ có câu trả lời cho tất cả các câu hỏi của mình. Một thứ gì đó cuối cùng, kinh hoàng, kết nối tất cả các mảnh ghép lại với nhau. Nhưng giờ đây, tôi bị mắc kẹt trong một nơi giống như viện dưỡng lão, lắp ráp các mảnh ghép hình con mèo và chơi Uno với những người lạ. Đây không phải là cái kết mà tôi đã mong đợi. Sự thất vọng này ít nhất cũng có vẻ khá đáng ngờ. Tôi vẫn đang chờ đợi khoảnh khắc đột phá, để thức dậy trong phòng mình và thấy một giá treo áo ở góc phòng. Việc bị ép vào một trại tâm thần đã thay đổi quan điểm của tôi về nhiều thứ. Có một anh chàng ở đó, anh ta bị ám ảnh cưỡng chế nghiêm trọng đến mức cần có 7 cốc nước bên cạnh giường mọi lúc. Mỗi cốc phải đầy hơn một chút so với cốc trước đó, nhưng anh ta cũng phải uống từ cốc thứ 3, thứ 4 và thứ 7 mỗi 14 phút. Sau đó, đi quanh trại tâm thần 3 lần. Nếu anh ta phá vỡ nghi lễ này, anh ta tin rằng một người đàn ông làm bằng giấy sẽ chui qua lỗ thông hơi và xẻ người anh ta làm đôi. Những thứ như vậy trước đây có thể khiến tôi thấy buồn cười, theo một cách bệnh hoạn nào đó. Nhưng sau khi chứng kiến tận mắt,
Sau khi tự mình trải qua, tôi không còn nhìn những người vô gia cư nói làm nhảm trên đường phố theo cách như trước nữa. Thật dễ để chế giễu những thứ khiến bạn không thoải mái. Nhưng khi bạn là người đang trải qua địa ngục, điều đó không còn dễ dàng nữa. Paul cũng đến thăm tôi, hoặc ít nhất là ông ấy đã cố gắng. Dù vậy, tôi không ký tên chấp nhận trong vài lần đầu. Theo tôi thì Paul không phải là Paul. Paul thật sự bị mắc kẹt ở nhà, gần như hấp hối, bị trói trên giường bệnh và cháy xém đến mức gần như không thể nhận ra. Ông ấy là một tù nhân trong chính ngôi nhà của mình. Mitch cũng từng xuất hiện một lần, nhưng tôi cũng đã từ chối. Mitch vẫn không phải là Mitch. Mitch đã chết. Cậu ấy đã chỉ còn là một đống da thịt lộn xộn trên sàn bếp. Điều tồi tệ nhất là tôi không nghĩ rằng họ nhận ra điều đó. Nhưng tôi tin rằng họ tin họ thực sự là chính họ, những bản sao vô tình. Thật đáng thương. Paul tiếp tục cố gắng, xuất hiện trong nhiều ngày liền. Ông ấy thậm chí còn tự trả hết hóa đơn bệnh viện của tôi. Tôi gần như đã phá sản. Nên điều đó rất đáng trân trọng. Vì tò mò hơn bất cứ thứ gì khác, cuối cùng tôi cũng đồng ý. Tôi cuối cùng đã ký tên chấp nhận cuộc ghé thăm của Paul. Chúng tôi ngồi xuống ở khu vực chung. Hãy hình dung đây là phòng ăn trưa của một trường trung học có học phí thấp. Những chiếc bàn tròn phủ đầy các mảnh ghép dở dang. Sàn vinyl lạnh lẽo với những đốm xám mờ. Một người phụ nữ lớn tuổi đứng bên cửa sổ. Tên bà ấy là Rosa. Cứ mỗi 10 phút hoặc lâu hơn, Rosa lại gọi y tá. Khi y tá xuất hiện, bà sẽ hỏi giờ. Họ nói giờ và bà cảm ơn họ. Cứ lặp đi lặp lại như vậy trong suốt 3 giờ liền. Sau một thời gian, bạn bắt đầu không để ý đến những thứ như vậy. Mọi thứ cuối cùng đều trở thành tiếng ồn bên ngoài, không đáng chú ý tới. Cuối cùng, cánh cửa mở ra và Paul bước vào. Ánh mắt chúng tôi gặp nhau. Ông ta mỉm cười buồn bã. Bước qua phòng, kéo ra một chiếc ghế ọp ẹp và ngồi xuống đối diện tôi. Dạo này cậu thế nào? Tôi nhún vai. Ông ta gật đầu một cách trang trọng. Sau đó vén từ bên trong áo khoác ra một phong bì màu nâu. Ông đặt nó xuống bàn và đẩy về phía tôi. Nó không thể trả lời mọi thứ, nhưng có thể giúp một phần. Tôi nhìn vào phong bì một cách hoài nghi và rút ra một bọc tài liệu. Các giấy tờ, hình ảnh, thẻ căn cước. Paul hắng giọng. Đó là tất cả những gì tôi có thể tìm thấy về người bạn của tôi trong phòng khách. Cảnh báo trước, có một số thứ khá là ghê rợn. Tôi lướt qua tờ giấy đầu tiên. Hồ sơ bệnh án mô tả một người đàn ông tên Lawrence Weiser. Có bức ảnh về một người đàn ông đang nằm trên cáng trong rừng rậm Việt Nam, toàn thân bị bỏng hóa học. Tôi lật sang trang tiếp theo. Các giấy tờ pháp lý quân sự cho phép Paul có quyền giám sát và chăm sóc Lawrence Weiser. Ông ấy được phép theo dõi và điều trị các biến chứng do chấn thương chiến tranh gây ra. Được kẹp vào góc giấy là một bức ảnh khác của Paul, trẻ hơn nhiều, tay đang quàng qua vai một người đàn ông, có vẻ như hai người bằng tuổi nhau. Họ trông giống nhau đến nỗi có thể bị nhầm lẫn là anh em. Theo sau là nhiều tài liệu, hình ảnh, thẻ căn cước và giấy khai sinh. Nếu chúng đã được làm giả, tôi đoán có lẽ Paul đã bỏ ra rất nhiều thời gian và tiền bạc. Ắt hẳn kẻ đột nhập đã tạo ra chúng từ hư vô. Sang trang tiếp theo, tôi thấy nhiều hình ảnh của Paul đang sắp xếp một giường bệnh trong căn phòng dành cho khách trong nhà ông ấy, với sự giúp đỡ của nhân viên quân đội. Tôi đặt tài liệu xuống và nhìn Paul. Thế? Paul gãi cổ. Tôi biết điều này hầu như sẽ không hề giúp ích chút nào, nhưng ít nhất nó giúp tôi làm sáng tỏ một điều. Tôi đặt các tài liệu lên trên phong bì, đưa nó trở lại về phía Paul. Tôi đã lái xe đến căn hộ của Mitch, cách xa trung tâm thành phố khoảng 40 phút. Sau đó tôi thấy có một con quái vật với hình dạng thai nhi chui ra từ miệng cậu ấy. Sau đó tôi chạy xuống hành lang và kết thúc ở tầng hầm của ông. Chết tiệt, tôi chắc rằng xe của tôi vẫn đỗ ở nhà Mitch. Và giờ ông lại nói đây là tưởng tượng của tôi sao? Paul gật đầu đầy cảm thông. Sau đó ông nhìn về phía sau để đảm bảo không có ai nghe được. Và rồi ông nói khi quay lại nhìn tôi, nó không hoàn toàn lường tượng đâu, chỉ một phần như thế thôi. Thứ này tạo ra sự hỗn loạn giữa hiện thực và hư cấu. Nếu cậu để nó tiếp tục làm vậy, nó sẽ đẩy cậu vào sự điên loạn hoàn toàn và không bao giờ hồi phục lại được nữa. Tôi khịt mũi. Tại sao phải lòng vòng thế chứ? Sao lại có những quy tắc ngu ngốc đến vậy? Paul ngả lưng vào ghế. Mitch và tôi có những ý tưởng khác nhau về cách giải quyết. Tôi nghĩ chấp nhận sự tồn tại của nó và sống tiếp là cách tốt nhất.
Mitch thì cho rằng đó là điều mà nó muốn cậu làm. Sự thật có lẽ đang nằm ở đâu đó giữa hai quan điểm. Vậy tại sao ông nói tôi có thể chuyển nó đi? Paul nhìn tôi, thật sự bối rối. Lúc ở công viên, tôi tiếp tục. Ông nói tôi có thể dựng một cánh cửa hầm và chuyển nó cho người khác. Ở công viên? Tôi nhìn ông ấy với vẻ ngạc nhiên. Paul đã quên rồi sao? Tôi thật sự không biết cậu ấy nói về cái gì, Paul nói. Mặc có vẻ trong mong ấy thăm ấy stress chân thành, nhưng tôi đã bị lừa đủ rồi. Ở công viên, ông đã kể cho tôi nghe một câu chuyện dài dòng về việc ông bị mắc kẹt giữa những tảng đá, thấy một người đàn ông ở giữa những khe đá. Ông bảo kẻ đột nhập đã đào một đường hầm giữa các ngôi nhà. Một đường hầm? Cậu nghiêm túc sao? Brandon, nghe này. Tôi không biết cậu đã nói chuyện với ai, nhưng người đó chắc chắn không phải tôi. Nhưng điều này không còn quan trọng nữa. Điều tất yếu duy nhất là cậu cần tập trung vào việc vượt qua tất cả những thứ này. Hãy tập trung vào việc trở nên tốt hơn. Càng mạnh mẽ, tinh thần của cậu càng khỏe, thì thứ này càng ít ảnh hưởng đối với cậu. Như tôi đã nói trước đây, khi tôi ngừng uống rượu và bắt đầu quan tâm đến những người thân thiết, những chuyện điên rồ bắt đầu biến mất. Mặc dù những chuyện kỳ lạ vẫn có thể xảy ra, đừng hiểu lầm nhé, nhưng tôi có thể đối phó với chúng. Cậu cần phải học cách thích nghi. Làm sao tôi biết ông có phải là chính ông hay không? Cậu không biết. Chết tiệt, tôi cũng không biết, nhưng điều đó cũng không quan trọng. Tôi ở đây và tôi tồn tại. Cậu cũng vậy, hãy làm điều đó với tất cả những gì mà cậu biết. Tôi không đáp lại. Cậu đã rời nhà bao lâu rồi? Có thể là 2 hoặc 3 tuần. Có chuyện gì xảy ra không? Kẻ đột nhập có xuất hiện ở đây không? Cậu đã chết chưa? Tôi không trả lời. Nhưng tôi hiểu ý anh ta. Chuyện này thật vô lý. Tôi nói, dựa người về phía trước, chống tay lên bàn. Đúng vậy, thứ này săn mồi dựa trên sự bối rối, nghiện ngập, sợ hãi, sự đàn áp và cả chấn thương nữa. Cậu càng rối ren, nó lại càng dễ dàng tấn công cậu. Tôi suy nghĩ, vẫn chưa hoàn toàn bị thuyết phục. Các bác sĩ đã giúp được gì chưa? Paul tiếp tục, còn thuốc men thì sao? Tôi miễn cưỡng gật đầu. Dù không muốn thừa nhận, nhưng mọi thứ có vẻ không còn điên rồ như trước nữa. Tôi cảm thấy bình tĩnh hơn, ổn định hơn. Nhưng như đã nói trước đây, những điều này lại quá dễ dàng, một cách khó chịu và không có cao trào. Đêm trước khi tôi đến nhà ông, tôi suýt đâm phải một con gấu. Tôi tông vào cột ven đường và đập đầu vào cửa sổ bên ghế lái. Tôi thấy những thứ, trải nghiệm những thứ kinh hoàng ấy. Tôi thấy ông đang lái xe nhìn qua đôi mắt của ông. Paul gật đầu. Như thể ông ấy đã đoán trước được điều này. Tôi sẽ không nói rằng nó không có thật, nhưng đó chỉ là những khoảnh khắc nhỏ lẻ, những mẩu chuyện âm mưu, đủ để tạo ra một câu chuyện trong đầu cậu mà có thể có hoặc không có thật, đủ để khiến cậu ám ảnh, đủ để khiến tôi phát điên. Tôi tiếp lời, hoàn tất suy nghĩ mà ông ta chưa nói hết. Nhưng làm sao tôi biết cái gì là thật, cái gì là giả đây? Paul nhìn thẳng vào mắt tôi. Tôi không biết, nhưng điều đó không quan trọng. Quan trọng là cậu cần phải tập trung vào hiện tại, tập trung vào những gì cậu có thể kiểm soát. Cậu mạnh mẽ hơn thứ này. Đừng để nó quyết định cuộc sống của cậu. Tôi không đáp lại, nhưng trong lòng vẫn đầy lo lắng. Cuộc chiến này mới chỉ bắt đầu mà thôi, và tôi cũng không biết liệu mình có đủ mạnh để đối mặt với nó hay không. Tôi đã thấy ông lái xe khi say rượu. Ông loạng choạng rồi đâm vào một người đi xe đạp màu xanh, gây tai nạn rồi bỏ chạy. Có vẻ như ông đã cố gắng che đậy chuyện đó. Paul nhìn tôi với ánh mắt nghiêm túc. Tôi thà tự sát còn hơn là cố gắng che giấu chuyện như vậy, ông nói, với sự quyết tâm đầy tàn nhẫn. Tôi không nói rằng chuyện đó không xảy ra, nhưng nó không xảy ra ở thế giới này và không xảy ra với tôi, dù điều đó có nghĩa là gì đi chăng nữa. Chắc chắn rồi, tôi nói. Vẫn chưa hoàn toàn hài lòng. Y tá, Rosa phía bên cửa sổ lại gọi. Nhân viên đã bắt đầu lờ cô ấy đi. Y tá. Paul nhìn quanh, hy vọng ai đó sẽ giúp. Cô ấy cứ hỏi giờ mãi thôi, tôi nói. Paul kéo tay áo lên và xem giờ trên đồng hồ. 5 giờ 58 phút chiều, ông nói, mỉm cười ấm áp, nhìn về phía Rosa. Rosa nhìn Paul như thể ông là thiên thần từ trên trời xuống. Cảm ơn anh. Paul gật đầu và quay lại với tôi. Không khí trở nên im lặng hơn. Tôi hắng giọng. Ông và Mitch đã nói chuyện lại chưa? Paul lắc đầu, thằng bé chỉ lo cho cậu thôi. Cậu ấy vẫn nghĩ ông bị ám à? Đại loại vậy. Paul xoa cằm. Tôi không chỉ có vậy đâu, tôi cũng là một người cha tồi.
Tôi gật đầu. Đôi khi ông làm tôi nhớ đến bố tôi. Ông ấy cũng là người cha tôi á? Tôi suýt bật cười. Không, ông ấy ổn. Bây giờ ông ấy ở đâu? Đã mất rồi. À, tôi xin lỗi. Không sao đâu. Ông ấy mất vì lý do gì? Ung thư phổi. Bố tôi cũng vậy, nhưng là ung thư gan. Một sự bình yên kỳ lạ tràn qua tôi, một cảm giác mà tôi chưa từng có kể từ khi cơn ác mộng này bắt đầu. Một cảm giác rằng dù có bao nhiêu đau khổ, cuộc sống vẫn đáng để tôi tiếp tục ở lại, ít nhất là thêm một chút nữa. Nếu không vì điều gì khác, thì chỉ để xem điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Chúng tôi cũng nói về Howie. Paul nói Howie luôn làm ông cảm thấy kỳ quặc, ngay cả trước khi kẻ đột nhập xuất hiện. Có thể ông ta là tay sai của kẻ đột nhập. Có khi ông ta là một vật chứa vô tình bị kẻ đột nhập kiểm soát để theo dõi những tân binh mới. Hoặc cũng có thể ông ta chỉ là một gã kỳ lạ, rất thích màu xanh lá cây và các ô chữ. Có lẽ một vài thứ tốt hơn nên được để yên. Một tiếng chuông vang lên qua hệ thống loa. Bữa tối sẽ được phục vụ tại nhà ăn. Xin vui lòng xếp hàng theo các dấu vạch. Lưu ý, hãy duy trì khoảng cách 6 feet với nhau. Paul gõ nhẹ lên bàn bằng nắm đấm. Thôi, giờ tôi sẽ không làm phiền cậu nữa. Tôi cố nở một nụ cười. Paul đứng dậy. Tôi không yêu cầu cậu tin tưởng tôi một cách mù quáng, nhưng nếu cậu có kiên nhẫn, thỉnh thoảng tôi sẽ đến để ghé thăm cậu. Dù sao đi nữa, tôi cũng không có nhiều việc để làm. Được thôi, tôi nói, vẫn còn hoài nghi. Mặc dù tôi không tin Paul hay bất kỳ ai khác, tuy nhiên tôi phải thừa nhận rằng sự hiện diện của ông ta khiến tôi cảm thấy bớt điên rồ hơn một chút và bớt cô đơn hơn. Với lại, có bất kỳ ai ghé thăm, dù cho đó có thể là tay sai của kẻ đột nhập, vẫn sẽ tốt hơn là không có ai đến thăm cả. Cứ thoải mái đi nhóc. Ông ta mỉm cười, sau đó bước ra khỏi nơi này và đóng cửa. Mỗi ngày Paul đều ghé qua nơi đây trong 2 tuần tiếp theo. Chúng tôi chơi bài, nói về bóng đá, chính trị, đôi khi chúng tôi cũng nói về kẻ đột nhập, nhưng chủ đề này càng ít dần theo ngày. Cuối cùng, Paul đã thuyết phục tôi hợp tác với các bác sĩ. Dù sao thì cũng có mất gì đâu. Một quan điểm hợp lý. Paul bảo tôi nên nói với các bác sĩ những gì họ cần nghe. Nói rằng tôi nhận ra mọi thứ chỉ là trong đầu tôi, dù chúng ta đều biết điều đó không hoàn toàn đúng. Nói những gì tôi cần phải nói để ra khỏi đây, nhưng đừng vội vàng, chỉ ra khi tôi cảm thấy sẵn lòng. Thực tế chỉ là một góc nhìn, những thứ thuộc về tư duy và cảm xúc đang tồn tại hoặc không tồn tại trong trạng thái nhị phân. Niềm tin sẽ dẫn đến hành động thực sự, kinh khủng và tuyệt đẹp. Chỉ cần nhìn vào tôn giáo là hiểu. Bản thân tôi không phải là người theo đạo, nhưng thật kinh ngạc khi nhìn vào vẻ đẹp và nỗi sợ hãi đồng thời được tạo ra bởi các quan niệm đầy huyền bí. Dù có đúng hay không, đôi khi cảm giác như niềm tin còn có tác động lớn tới thế giới thực hơn cả bất cứ điều gì khác. Tôi không biết nữa. Có thể kẻ đột nhập hoạt động theo một cách tương tự, tạo hình từ niềm tin, ám ảnh, chấn thương, đẩy mình ra khỏi trừu tượng vào cụ thể, như một loại virus ký sinh trong não. Ai mà biết được. Paul đã ở đó vào ngày trước khi tôi được xuất viện. Các bác sĩ đã xác định tôi ổn định đủ để trở lại cuộc sống cộng đồng. Tôi vẫn cảm thấy tồi tệ, nhưng giờ đây nó chỉ còn là tình trạng mơ hồ của trầm cảm và lo âu nhẹ, không còn là cách một thực thể siêu nhiên đang cố gắng giết tôi nữa. Paul và tôi chơi bài trong khu vực chung, chơi 3 ván và ông ấy thắng như thường lệ. Paul vươn vai, nhìn giờ. Thôi, tôi nên về rồi, ông ấy nói, một phần như đang ngáp. Tôi sẽ ghé qua vào ngày mai để đưa cậu về nhà. Chắc rồi, cảm ơn Paul. Không có gì đâu nhóc. Ngày hôm sau, Paul được về nhà. Trống, tôi đỗ xe ở lối vào, và đúng như dự đoán, xe của tôi đậu ở đó. Không hiểu lý do tại sao, nó đã trở lại chỗ của chính mình, không còn đậu trước căn hộ của Mitch nữa. Tôi tính mở miệng để hỏi về điều đó, nhưng lại dừng lại. Tốt hơn hết là để mọi thứ yên ổn. Vậy tiếp theo cậu sẽ làm gì? Paul chỉnh lại gương chiếu hậu khi nói. Tôi nhún vai, có lẽ tôi sẽ chuyển đi về phía Bắc. Vậy à? Tôi không trách cậu đâu. Tôi đã không kiểm tra email từ lâu nhưng... Tôi cá chắc là tôi đã mất việc rồi. Mọi thứ đều tan biến. Paul cười. Dễ hiểu mà. Nhưng đó có phải là điều tồi tệ không? Tôi nghĩ chắc là không. Đó không phải là công việc yêu thích của tôi. Sau này cậu sẽ làm gì? Tôi không biết. Có lẽ tôi sẽ quay lại trường học. Hoặc có lẽ tôi sẽ bắt đầu với đam mê viết lách. Cậu biết viết à? Trước đây đã từng. Và cậu thích việc đó? Ừ.
Tại sao cậu dừng lại? Không có tiền. Nếu cậu chuyển đi rồi bán căn nhà đó, có lẽ sẽ kiếm được một khoản tiền kha khá, phải không? Chắc vậy. Brandon, tôi sẽ không bảo cậu nên làm gì, nhưng nếu cậu thích viết lách, hãy thử. Hoặc nếu cậu đam mê một điều gì khác, hãy theo đuổi nó. Sẽ tốt hơn việc cậu không cố gắng làm gì cả. Tin tôi đi, tôi đã học được điều đó qua những trải nghiệm của riêng mình. Paul khuyên, có lẽ vậy, tôi trả lời, suy ngẫm về những lời nói của ông ấy. Nhìn lại cuộc trò chuyện này, giống như nhiều cuộc trò chuyện khác, dường như hơi kỳ lạ, nhưng vào thời điểm đó, tôi không quan tâm mấy. Thôi, tôi sẽ để cậu tiếp tục một ngày của mình, Paul nói. Giữa chúng tôi, im lặng cứ nối tiếp nhau. Tôi vươn tay về tay nắm cửa và rồi dừng lại. Cảm ơn Paul, tôi nói, quay lại nhìn ông ấy. Việc tìm ra từ ngữ phù hợp để nói với một người có thể đã cứu mạng của bạn quả thật rất khó. Cậu nợ tôi một ân huệ đấy nhé. Ông nói đùa, một nụ cười lan tỏa trên khuôn mặt Paul. Mỉm cười lại, tôi quay lưng và mở cửa. Bước ra ngoài, tôi đóng cửa và... còn một điều nữa, Paul nói thêm. Tôi đứng im, kéo cửa lại và cúi xuống để đối diện với ánh mắt của ông. Dù tôi biết cậu định chuyển đến nơi khác rồi, nhưng... Paul di chuyển trong ghế ngồi một chút. Có lẽ tốt nhất là chúng ta nên giữ liên lạc ít nhất có thể từ đây về sau. Cũng như với Mitch. Tôi không biết tại sao, nhưng dường như con quỷ này phát triển tốt hơn khi chúng ta gần nhau. Tôi gật đầu hiểu biết, bước ra xa và đóng cửa lại. Quay trở lại nhà, tôi nhìn thấy Paul lùi ra, qua đường và đậu vào nhà xe của mình. Cho đến ngày nay, tôi vẫn không chắc chắn liệu đó có phải là thực sự là Paul hay kẻ đột nhập hay một cái gì đó ở giữa. Nhưng điều tôi biết là ông đã giúp tôi có thể bước tiếp trên đôi chân của mình. Và vì điều đó, tôi khá biết ơn khi tìm kiếm chìa khóa của mình, có điều gì đó thu hút ánh nhìn của tôi. Dưới phố, cách khoảng 7 căn nhà khá xa nơi tôi ở, là một chiếc xe hơi con màu trắng với cửa kính được phủ mờ. Chiếc xe giống như tôi đã thấy mấy tuần trước đó đang đậu. Tôi không thể giải thích tại sao nó thu hút sự chú ý của tôi, nhưng tôi cảm thấy nó lạc lõng, gần như đáng sợ. Tôi chỉ lắc đầu một cái, quay người và mở cửa ra. Mùi thơm từ nhà bếp đã bao trùm lấy tôi, mùi súp gà kèm với sốt và khoai tây nghiền. Howie đang ngân nga một bản nhạc nhẹ với chính mình. Tôi đóng cánh cửa sau lưng và bước vào, được đón nhận bởi một chiếc cửa tầng hầm mới sáng bóng màu xanh lợt. Thấy thế nào? Giọng của Howie vọng ra từ đầu hành lang. Tôi quay lại. Cái đầu hói của ông ấy nhô ra từ phòng bếp. Howie, nó trông khá tuyệt vời đấy. Tôi nói dối. Howie mỉm cười tươi rói và bước ra khỏi phòng. Công việc đang tăng trở lại, vì vậy tiền này là từ túi của tôi. Đây là những gì tôi có thể làm khi cậu cho tôi ở lại đây. Cảm ơn Howie. Cuộc sống của anh thế nào? Bố của Mitch đã kể cho tôi một chút, và ông ấy có vẻ như không chết. Con trai ông ấy nói với tôi điều ngược lại. Một số người thật kỳ lạ, đúng không? Sự điên rồ cũng được lan truyền à? Tôi nói. Hả? Không có gì đâu. Tôi có điều này. Howie trượt vào phòng bếp và rồi lại xuất hiện bên kia, lần này với một quyển sách ô chữ trong tay. 9 từ, chữ thứ 3 là tế, chữ cuối là mém. Một chất lỏng màu vàng đen tự nhiên được tìm thấy trong sự hình thành địa chất dưới lòng đất. Tôi nhăn mày. Mặc dù lời nói vẫn đang ở trên đầu lưỡi, nhưng tôi không thể nhớ được. Howie nhìn tôi, đôi mắt lấp lánh. Tôi lại lắc đầu. Tôi không biết. Sự thất vọng hiện rõ trên khuôn mặt ông ta. Tôi sẽ nói cho ông biết nếu tôi nhớ ra, tôi nói. Chắc chắn rồi. Không sao đâu. Howie lảo đảo quay lại bếp và đặt cuốn sách xuống. Vẻ mặt ông ấy chứ như thể tôi vừa bảo với ông ấy rằng chó nhà ông đã chết hoặc có gì đó khủng khiếp vậy. Tôi chuyển ra ngoại ô vào tuần sau. Howie đề nghị ở lại. Ông ấy bảo sẽ trả tiền thuê nhờ thu nhập mới tìm được. Tôi đồng ý. Tôi chưa bao giờ biết chính xác điều gì khiến ông ấy rời khỏi nơi ở cũ của mình, nhưng cậu ấy không bao giờ nhắc đến. Vì vậy tôi không hỏi. Tôi chuyển lên miền núi, thuê một căn hộ studio nhỏ ở một thị trấn. Tôi vẫn không thể ngủ ở những nơi có tầng hầm, nhưng bạn không thể đổ lỗi cho tôi về điều đó được. Tôi đã quyết tâm viết văn trở lại. Tôi bắt đầu tham gia các khóa học trực tuyến, xem các hướng dẫn trên YouTube và làm những thứ tương tự vậy. Tôi đã đưa tài năng của mình lên một tầm cao mới mà tôi không phải cảm thấy xấu hổ khi chia sẻ nó với bất kỳ ai. Lạ thay, tất cả những sự kiện này thực sự là nguồn cảm hứng cho tôi để bắt đầu viết lại. Tất nhiên,
Tất cả những sợi dây liên kết, tất cả những câu hỏi chưa được trả lời vẫn đang làm phiền tôi. Quả thật, có điều gì đó quá tiện lợi về những tuần cuối cùng. Hệt như tôi đã thoát khỏi khu rừng quá dễ dàng. Cứ như thể có một vị thần vô hình và ân cần đã vung tay lên và xua tan hết mọi lo lắng của tôi. Deus ex machina. Nhưng đôi khi tôi tự hỏi liệu kẻ đột nhập có đang sử dụng tôi hay không? Làm việc cho một mục tiêu cuối cùng không rõ ràng và đáng sợ. Một mục tiêu cuối cùng sẽ tiết lộ bản chất thật của nó ở bất cứ thời điểm nào. Sau tất cả, những nỗi lo âu mơ hồ một lần nữa lại xuất hiện, như một âm thanh đồng bộ không ngừng tăng lên. Đôi khi gần như không nghe thấy, đôi khi lại quá ồn ào. Tôi đã làm những gì tôi có thể để đẩy nó ra khỏi tâm trí và cố gắng tập trung vào những điều khác. Tôi không đẩy nó ra xa, chỉ biết rằng nó ở đó và nhẹ nhàng chọn lựa tập trung vào nơi khác. Tôi đang học cách sống với nó, học cách chấp nhận sự thật mà tôi không thể biết rõ. Tôi phải thừa nhận một điều, mấy cái giá treo áo khoác vẫn khiến tôi lo sợ vãi lìn. Mặc dù đã có tiến bộ, nhưng có một điều tôi không thể tránh khỏi, đó là một câu hỏi khiến tôi thức trắng đêm. Chuyện gì đã xảy ra với Jack? Liệu đó có thực sự là những gì cảnh sát nói không? Chỉ là một tài xế chạy chiếc bán tải phóng nhanh trong đêm, một tai nạn khủng khiếp. Nhưng còn những hồi tưởng về Paul, lái xe khi say xỉn, tông vào một người đi xe đạp màu xanh. Còn cái chết giả mạo của Jack do kẻ đột nhập tạo ra. Những lời van xin và xin lỗi khẩn thiết. Và điều gì về? Tôi đã ngăn bản thân không bị trôi theo những suy nghĩ như thế này. Những câu hỏi trong đầu tôi cứ như những mảnh vụn gỗ giữa các ngón tay. Nhưng ngay cả ở đây, tôi vẫn đang cố học cách sống với nó. Khoảng 6 tuần trước, tôi quyết định tìm kiếm mẹ của Jack, chỉ để gọi điện cho bà và xem bà đang sống thế nào, xem thử liệu bà còn sống không. Sẽ mất một chút công sức, nhưng tôi đã tìm thấy bà ấy. Bà sống trong một viện dưỡng lão ở Georgia. Tôi gọi cho bà vào buổi tối thứ Tư. Xin chào, giọng bà ấy vang lên, giọng điệu gần như tôi nhớ, mặc dù đã nhiều năm trôi qua. Bà Serrano? Ta đây. Xin chào, con không chắc liệu bà có nhớ con không nhưng con là Brandon Miller. Brandon, giọng bà như có vẻ đã nhớ ra. Đúng là con. Ồ, thật tuyệt khi được nghe lại giọng nói của con. Dạo này cậu sống thế nào? Đã lâu rồi chúng ta không gặp nhau. Con vẫn ổn. Chúng tôi đã trò chuyện một lúc lâu, nói về thị trắng, tôi lớn lên, nói về đại dịch, sự điên rồ của cuộc bầu cử sắp tới. Sau đó, cuộc trò chuyện đã rẽ ngoặt một cách bất ngờ. Còn bố của con, ông ấy thế nào rồi? Bà hỏi. Ông ấy đã qua đời từ nhiều năm trước đây rồi. Ồ, ta xin lỗi. Không sao, con cũng đã chấp nhận điều đó rồi. Ta hầu như cũng đã chấp nhận điều đó với Jack, nhưng nỗi đau vẫn còn đó, nó không bao giờ mất đi. Nhưng ta buộc phải học cách sống với nó. Tôi không nói gì, bởi tôi không còn lời nào để nói. Sự im lặng vẫn tiếp tục cho đến khi... Con có biết Jack luôn gặp khó khăn trong việc kết bạn không? Con không biết điều đó. Jack luôn làm tôi ngỡ ngàng với sự quyến rũ tự nhiên của cậu ấy. Thằng bé khá lạc quan và tốt bụng. Trước khi chúng ta chuyển đến, không ai trong đám trẻ thực sự muốn chơi với thằng bé. Nhưng với con thì sao? Hai đứa gần như không thể tách rời. Ồ, đúng, con cũng vậy. Con làm sao? Không giỏi trong việc kết bạn. Lại thêm sự im lặng. Ta nhớ khi thằng bé qua đời, con ắt hẳn cũng đau đớn lắm. Bà ấy nói, con đã không nói một lời trong suốt nhiều tháng liền. Bố con lo lắng rất nhiều đấy. Vâng, may mắn là giờ con cũng đã ổn định hơn trước nhiều. Đó là một tin tốt. Ta chắc rằng việc được giải thoát cũng giúp ích phần nào. Nó đã giúp ta. Giải thoát? Sao? Giải thoát gì? Con không nghe tin gì sao? Một tài xế lái xe đường dài đã xuất hiện từ vài năm trước. Tất cả những năm đó, ông ta thiếu ngủ, đang vận chuyển hàng qua bang thì... Bà ấy lắng nghe, sự im lặng như đang nói lên một bi kịch. Bà thở một hơi và tiếp tục. Người tài xế này, ông ta cảm thấy áy náy và tội lỗi, đã lên tiếng thú nhận từ 2 năm trước. Ta cũng đã gặp ông ấy. Ông ấy quả thật là một người tốt, người sai, nơi sai, một sai lầm kinh khủng. Ông ấy bây giờ ở đâu? Ông ấy đã tự tử vài tháng trước. Một tâm hồn khốn khổ. Người hàng xóm tìm thấy ông ấy ở góc tầng hầm. Những từ góc tầng hầm đập vào tôi như một bức tường bê tông. Liệu việc này có liên quan đến kẻ đột nhập không? Nó có liên quan đến Paul không? Những suy nghĩ về ác mộng và hình ảnh không thể hiểu được đang chạy đua trong tâm trí tôi.
Hình ảnh của một thân thể trần truồng, da trắng và đang phân hủy, ngả vào góc tầng hầm, một túi nhựa được quấn quanh đầu. Con còn ở đó không? Bà Serrano hỏi. Tôi dừng lại, hít một hơi sâu. Mặc kệ đi, đừng lo lắng về nó, đó chỉ là một sự trùng hợp mà thôi. Con hy vọng gia đình ông ấy ổn, tôi nói. Ta cũng vậy. Những sợi dây âm mưu lơ lửng trước mặt tôi như những lưỡi câu. Điều này phải liên quan đến kẻ đột nhập, một cách nào đó phải liên quan đến các quy tắc. Tên ông ta là gì vậy ạ? Tôi hỏi, hầu như không cố ý. Tài xế ấy. Mason Parker. Theo ta nhớ là vậy. Ồ, tôi không nhận ra. Một sự im lặng lại xuất hiện. Chà, thật tốt khi được nghe giọng của con, Brandon, nhưng bữa tiệc đêm nay sắp bắt đầu và ta không thể đến muộn được. Dĩ nhiên, chúc bà mạnh khỏe bà Serrano. Hãy chăm sóc bản thân thật tốt, nếu cần hãy gọi cho ta bất cứ lúc nào. Được chứ? Vâng ạ. Bà kết thúc cuộc gọi. Tôi ngồi ở bàn làm việc của mình. Ánh sáng từ đèn xe hơi chiếu qua cửa sổ và lan tỏa trên những bức tường tối. Bóng của giọt mưa kéo dài khắp phòng rồi trở lại bóng tối. Tôi hít một thật hơi sâu, thở ra, cố gắng giữ tâm trí bình tĩnh. Sử dụng một phương pháp mà tôi đã học từ Paul. Kể ra 4 điều, mỗi điều 3 thứ. 3 thứ có thể nhìn thấy: kệ sách, tường trắng, bàn màu nâu. 3 thứ có thể nghe thấy: tiếng mưa đập vào cửa sổ, tiếng lốp xe chạy trên đường bên ngoài, tiếng bước chân của hàng xóm từ căn hộ phía trên. 3 thứ có thể cảm nhận: mu bàn chân chạm vào ghế, sự ấm áp của ghế sưởi ấm chạm vào bắp chân, cảm giác của áo sơ mi khi tôi hít vào và thở ra. 3 thứ có thể ngửi thấy: cà phê, xăng, tóc cháy. Sự kinh hoàng tràn lên từ sàn nhà, từ ngón chân, qua đùi, xương sống, lên đầu. Một cảm giác rùng rợn, nặng nề, lan tỏa lên như một dòng hóa chất độc hại. Một cảm giác rằng có điều gì đó thực sự gớm ghiếc. Một cái gì đó thực sự độc ác, không có cảm xúc, vượt xa khả năng hiểu biết con người, đang đứng sau lưng tôi. Tôi tưởng tượng những cánh tay, dài đến nỗi không thể tin được, vươn ra từ bóng tối bên kia phòng. Một bàn tay khổng lồ, với những ngón tay có nhiều khớp, vươn ra để nắm cổ áo tôi. Sẵn lòng kéo tôi xuống qua sàn nhà, qua lớp đất, dưới bề mặt của hiện thực. Giam giữ tôi dưới một rào cản vô hình. Dìm nghẹt tôi dưới nước với bề mặt không thể xuyên thủng. Bắt buộc tôi phải nhìn, hít thở khó khăn khi thế giới bên trên tiếp tục di chuyển mà không có tôi. Thế giới trên cao hành động như thể tôi chưa từng tồn tại. Một nỗi đau vô tận. Tôi quay người lại, mong đợi thấy một cái gì đó xảy ra. Nhưng không có gì cả. Không có kẻ đột nhập. Không có cái giá treo áo khoác. Không có người đàn ông được quấn lại bằng đinh và dây kim loại. Chỉ có một căn hộ studio trống trơn. Ánh sáng cam của nhiều đèn pha lướt qua. Thứ ánh sáng chậm chạm dịch chuyển qua bếp, qua cửa ra vào, qua tôi. Giống như những tia sáng của một tàu ngầm dưới nước sâu quét qua đáy đại dương. Mọi thứ trở lại trong bóng tối dưới ánh trăng. Ở phía trước rèm cửa sổ, một ánh sáng mờ xanh nhẹ và lung linh từ biển hiệu quán bar neon đối diện bên kia đường. Tôi hít thở không khí của đất trời. Mùi xăng và mùi tóc cháy đã biến mất. Có lẽ từ đầu chúng chưa từng tồn tại. Tôi hít một hơi thật sâu và thở ra. Tất cả chỉ là tưởng tượng của tôi mà thôi. Hoặc ít nhất là phần lớn chỉ ở trong đầu tôi. Nhưng vẫn chỉ đúng một phần. Nếu có điều gì tôi đã học được trong vài tháng qua, đó là không có gì tốt đẹp sẽ đến với bạn một cách dễ dàng. Ít nhất không phải dễ dàng như thế này. Dù tôi cố gắng kìm nén nó, dù tôi cố gắng phớt lờ nó, tôi biết có điều gì đó thiếu sót. Có một mảnh ghép trong bức tranh mà tôi có thể hoặc không bao giờ tìm thấy. Tôi biết điều này chưa kết thúc. Tôi lại hít một hơi thật sâu và thở ra. Tôi quay lại bàn làm việc của mình, mở máy tính xách tay lên và bắt đầu viết. Nếu bạn nhìn thấy hắn, đừng phản ứng thái quá. Hắn có thể quyết định đi tiếp. Tiếng động trong đêm khiến tôi giật mình tỉnh giấc. Tôi kiểm tra đồng hồ, 2 giờ 58 phút sáng. Ánh đèn neon xanh nhấp nháy qua cửa sổ căn hộ studio. Tôi ngồi dậy ở mép giường, nhìn chằm chằm vào cánh cửa tủ quần áo. Một cánh cửa tủ quần áo màu trắng với các họa tiết zigzag được khắc trên đó. Một tiếng thịch khắc vang lên phía trên. Tôi nhìn lên, lại là những người hàng xóm ở tầng trên, đi lại vào lúc 3 giờ sáng của một đêm thứ tư. Dụi mắt, tôi rời khỏi giường, đi đến bên cửa sổ. Ngoài trời đang có tuyết, trận tuyết đầu tiên trong năm. Những chấm trắng lơ lửng tan biến trên mặt đường nhựa phía dưới. Tôi đang định quay lại thì có thứ gì đó đập vào mắt tôi.
Bên kia đường, phía dưới bãi đậu xe của quảng trường có một chiếc xe hatchback màu trắng với cửa sổ tối màu. Đó có phải là chiếc xe lúc trước không? Tôi nhún vai, kéo rèm lại rồi bò trở lại giường. Nhưng bây giờ tôi không thể ngủ được. Những tiếng động từ tầng trên nghe lớn hơn. Ánh đèn neon nhấp nháy của quán bar bên kia đường dường như sáng hơn. Mọi thứ đều trở nên rõ ràng hơn, như tua nhanh về phía trước. Tôi lăn ra khỏi giường, đi ngang qua phòng và mở cửa tủ ra. Một đống đồ cũ đổ xuống sàn, những đĩa nhạc cũ, sách chưa đọc, hộp chưa mở. Tôi đẩy tất cả ra và lục lọi phía sau tủ, ném đồ qua vai cho đến khi tôi tìm thấy thứ mình cần. Một chiếc quạt hộp cũ và một chiếc chăn màu đỏ. Tôi nhét tấm chăn vào khung cửa sổ, che đi ánh sáng bên ngoài. Tôi đặt chiếc quạt lên ghế và thổi nó về phía giường của mình. Tiếng ồn trắng và bóng tối. Tôi lục lọi thêm vài hộp nữa cho đến khi tìm thấy một cặp nút tai dùng một lần màu cam. Hãy thử lại lần nữa. Tôi leo lên giường, nhắm mắt lại. Cơn gió nhẹ từ chiếc quạt hộp thổi vào mặt khiến tôi dễ chịu và dần chìm vào giấc ngủ. Có điều gì đó về cảm giác này. Nó giống như sự chuyển động, và sự chuyển động làm tôi bình tĩnh lại. Có lẽ đó là lý do tại sao tôi thích lái xe vô định đến vậy. Tôi nhắm mắt lại và cuối cùng ngủ thiếp đi. Tôi mơ thấy Jack, nhưng nó giống như một ký ức hơn là một giấc mơ. Một đoạn hồi tưởng sống động diễn ra trong bóng tối của giấc ngủ như một bộ phim lạ lùng và kỳ diệu. Ký ức về một tuần trước khi Jack qua đời. Chúng tôi đã tìm thấy một chiếc ô tô cũ, rỉ sét và mắc kẹt dưới lòng sông cạnh vách đá Cauldron. Một chiếc ô tô cũ thập niên 50 có lẽ bị đẩy khỏi vách đá từ trên cao bởi mấy đứa sinh viên say xỉn. Jack muốn nhảy qua những tảng đá, vượt qua dòng nước chảy xiết và đứng trên chiếc xe cũ. Tôi không chia sẻ sự nhiệt tình của cậu ấy. Mạo hiểm mạng sống để đứng trên một chiếc xe cũ không phải là ý tưởng hay ho vui vẻ gì. Jack đã nhắc đi nhắc lại nhưng không ép buộc. Chúng tôi trở về nhà sau đó. Qua những con đường mòn uốn lượn, xuyên qua khu rừng khô cằn, đi qua Old House và nhà Rancham. Chúng tôi vòng qua một góc phố và bước lên đoạn cuối của con đường mòn, nhưng Jack đứng sững lại, chỉ thẳng về phía trước. Ở cuối con đường mòn, cách chúng tôi khoảng 50 feet hoặc ít hơn, một người đàn ông mặc đồ trắng đứng thẳng đơ quay lưng về phía chúng tôi. Nhưng phần này chưa bao giờ thực sự xảy ra, đó là một ký ức sai lệch, một sự sáng tạo của giấc mơ kỳ lạ. Hoặc nếu chuyện đó xảy ra thì tôi đã quên mất rồi. Jack khum tay lên miệng và hét lớn, "Này!" Nhưng người đàn ông đó không động đậy. Cả hai chúng tôi đều căng thẳng khi sự im lặng kéo dài. Cảm giác bất an trong không khí ngày càng tăng. Một làn gió mùa hè thổi qua khu rừng phía sau chúng tôi, cuốn theo bụi khô từ con đường mòn. Ánh nắng xuyên qua những đám bụi và gió dần tắt. Sau đó Jack quay lại nhìn tôi. "Chúng ta nên đi thôi," cậu thì thầm. "Brandon." Tôi nhìn cậu, đôi mắt của Jack đầy sợ hãi không giống thường ngày. "Chúng ta nên..." Tôi giật mình tỉnh giấc. Mồ hôi lạnh lấm tấm trên trán. Nhờ tấm chăn che cửa sổ, phòng tôi giờ tối đen như mực. Nhưng có điều gì đó không ổn. Tôi không còn cảm nhận được luồng gió từ chiếc quạt thổi vào mặt mình nữa. Tôi rút nút tai ra. Quạt vẫn đang chạy vù vù. Tôi nheo mắt nhìn qua bóng tối khi nhận ra một sự thật chậm rãi và kinh hoàng. Có thứ gì đó đứng giữa tôi và chiếc quạt. Có cái gì đó đang đứng ở giữa phòng. Tôi nghiến răng, với tay lấy điện thoại, bật màn hình rồi chiếu sáng căn phòng. Trống không. Luồng gió từ chiếc quạt lại thổi vào mặt tôi. Cảm giác về sự hiện diện biến mất. Tôi nhìn chằm chằm vào căn phòng trống, chờ đợi điều gì đó xảy ra. Gần như sẵn sàng cho bất cứ điều gì, nhưng không có gì xảy ra. Trong 5 phút dài, không có gì thay đổi. Tôi kiểm tra lại thời gian, 3 giờ 58 phút sáng. Tôi trèo ra khỏi giường, lững thững đi ngang qua phòng, bật đèn lên và bước về phía cửa sổ. Tôi kéo tấm chăn che ra và nhìn ra ngoài. Lúc này tuyết đã rơi nhanh hơn, bãi đậu xe bên kia đường vắng tanh. Chiếc hatchback màu trắng đã biến mất. Tôi nhìn lại qua vai mình, trên một cái móc bên cạnh cửa là chìa khóa xe của tôi. Tôi lái xe lên đường cao tốc số 7, một con đường núi quanh co. Đèn pha xuyên qua tuyết rơi như những ngôi sao tốc độ nhanh, cần gạt nước cửa sổ quét qua lại theo nhịp gõ. Chiếc Toyota của tôi rung lên theo những tiếng rít của lốp cao su trên mặt đường ướt. Không có phương tiện nào khác trong tầm nhìn. Như tôi đã nói trước đây, chuyển động luôn giúp tôi bình tĩnh lại. Trước khi sở hữu ô tô, tôi thường đi bộ đường dài một mình trên núi.
Có điều gì đó về chuyển động liên tục. Ngoài kia, một mình, yên bình. Tôi đã lái xe hơn 1 tiếng đồng hồ mà không dừng lại. Cảm giác bình tĩnh hơn sau mỗi dặm đường đi qua. Nhắc nhở bản thân rằng tôi đã rời xa ngôi nhà có tầng hầm đó nhiều tháng nay. Nhiều tháng hoàn toàn coi thường các quy tắc và không có gì xảy ra. Không có tiết lộ khủng khiếp. Không có kẻ đột nhập ở tầng hầm. Không có những bản sao tà ác. Chỉ có những khoảnh khắc sợ hãi hoang đường và thoáng qua. Có lẽ sau tất cả những điều đó, các quy tắc thực sự không có ý nghĩa gì. Có lẽ Paul đã đúng. Lúc này tuyết đã rơi nhanh hơn. Việc lái xe trở nên nguy hiểm. Tôi rẽ vào lối ra 62 và quay về nhà. Ánh đèn đường màu cam chiếu vào kính chắn gió. Tiếng xe tôi vang lên ồn ào. Tiếng của cần gạt nước. Phía trước đèn giao thông chuyển sang đỏ. Đèn cảnh báo vàng nhấp nháy bên lề đường. Tôi tăng tốc đi qua. Đó là chiếc xe hatchback màu trắng với cửa sổ đen. Mui xe phía trước bật mở và một người đàn ông đứng bên lề đường, cố gắng vẫy tôi lại. Nhưng tôi không dừng lại. Có điều gì đó không ổn. Nhưng trước khi đến lối ra tiếp theo, tôi thay đổi ý định. Những câu chuyện kinh dị chạy qua đầu tôi. Những câu chuyện về xe hỏng trên những con đường núi mùa đông hiu quạnh. Mọi người chết cóng trước khi mặt trời mọc. Bất đắc dĩ, tôi bật đèn tín hiệu rẽ ở lối ra tiếp theo và quay lại. Tôi quay đầu xe và đỗ xe phía sau chiếc ô tô màu trắng. Bật đèn cảnh báo, người lái xe không còn đứng bên ngoài nữa. Cửa sau xe mở ra, anh ta bước ra ngoài. Mặc quần áo mùa đông với một chiếc khăn quàng cổ kéo quanh mặt. Trông anh ta quen quen. Anh ta vẫy tay, bước lên phía trước xe và kéo mui xe đóng lại. Anh bước vòng sang phía hành khách và mở cửa. Anh cúi xuống, thò tay vào hộp đựng găng tay, lấy ra một chiếc phong bì bằng giấy màu nâu, nhét vào trong chiếc áo khoác mùa đông. Tôi quan sát anh ấy khi anh ấy đẩy cửa đóng lại và sải bước về phía tôi. Nghiêng người, tôi mở khóa cửa bên hành khách. Người lạ mở chốt cửa, cúi người xuống và nhìn tôi. Đôi mắt anh ta sáng lên sự nhận biết ngay lập tức. Anh ấy kéo chiếc khăn xuống và... đó là Mitch. Bụng tôi thót lên. Tôi đã không gặp cậu ấy kể từ khi nhìn thấy thứ gì đó bò ra khỏi miệng cậu ta và biến cơ thể cậu ấy thành một đống nát vụn trên sàn bếp. Brandon, cậu ấy nói, không chắc đó có thực sự là tôi không. Trời tối và đèn bên trong xe tôi bị hỏng. Mitch, tôi đáp lại dù đã biết đó là cậu ta. Hả? Bất ngờ thật. Cậu ngoái lại sau vai. Thế giới thật nhỏ bé. Tôi gật đầu. Một phần trong tôi thực sự nghĩ đến việc nhấn ga, chạy khỏi đó, nhưng đã không làm vậy. Có thể đây thật sự là Mitch, có thể cái chết của cậu ta chỉ là một ảo giác kinh hoàng khác. Nhưng hơn tất cả, tôi nghĩ lý do tôi ở lại là do sự tò mò, luôn luôn là sự tò mò. Trùng hợp ghê hả? Mitch nói và quay lại phía tôi. Tôi thở dài. Cậu ta nói đúng. Tôi đang bị mắc kẹt ở đây. Có lẽ anh đã nhận ra. Cậu đưa tay vuốt mái tóc đen tuyền lấm tấm tuyết. Đã thử gọi xe kéo, nhưng dịch vụ ở đây... Cậu ta giơ tay lên. Cậu cần đi nhờ không? Tôi nói, ngay lập tức hối hận về lời đề nghị. Anh không phiền chứ? Tôi lắc đầu. Lối ra 25 có trên đường của anh không? Mitch hỏi. Tôi sẽ đi xe buýt từ đó. Chúng tôi lái xe trong im lặng trong 5 phút đầu tiên. Trong lúc đó, quá khứ to đùng như một con voi ngồi ở giữa. Cuối cùng, Mitch lên tiếng. Vậy, anh dạo này sao rồi? Tôi biết chính xác cậu ấy đang hỏi về điều gì. Cậu ấy muốn biết chuyện gì đã xảy ra sau khi tôi nói chết tiệt và ném danh sách các quy tắc của cậu ấy đi. Nhưng đó là điều cuối cùng tôi muốn nói đến. Không còn suy nghĩ nhiều nữa. Không còn ám ảnh về câu trả lời nữa. Kể từ khi tôi rời khỏi ngôi nhà khủng khiếp đó, cuộc sống của tôi đã được cải thiện đáng kể và đó mới là điều quan trọng. Tôi ổn, tôi nói. Một sự im lặng khó xử khác tiếp theo khi Mitch mong đợi tôi sẽ hỏi cậu ấy điều tương tự. Tôi với tay bật radio và xoay nút điều chỉnh. Tiếng tín hiệu tĩnh vang lên, mọi kênh chỉ là tiếng nhiễu trắng. Ở đây không có tín hiệu, Mitch nói, xoa hai tay vào nhau vì lạnh. Tôi tắt radio, nắm chặt vô lăng. Gần đây cậu thế nào? Cuối cùng tôi đã hỏi. Lúc thăng lúc trầm, cậu ấy nói, không còn việc làm nữa vì Covid nên tôi phải chuyển đến ở với Paul. Tôi nhớn mày, Mitch bắt gặp cái nhìn của tôi và nhún vai. Tôi nghĩ có lẽ tôi đã sai về chuyện đó, anh biết không? Sai về cái gì cơ? Một số giả thuyết của tôi. Mitch quay đi và nhìn ra ngoài cửa sổ. Hơi thở của cậu phả vào kính tạo nên lớp sương mờ. Những vệt tuyết trắng rơi ngang qua.
Điều gì khiến cậu lên vùng ngoại ô vậy? Tôi hỏi, sự tò mò dần dần tăng lên. Chỉ muốn rời khỏi thị trấn thôi. Hợp lý đấy. Mitch mở miệng như định nói điều gì khác, nhưng cậu ta dừng lại, lắc đầu một chút rồi quay lại nhìn ra ngoài cửa sổ. Im lặng nhiều hơn. Cậu ta liếc xuống và ánh mắt bắt gặp thứ gì đó. Con dao bấm mạ chrome nằm trong ngăn đựng cốc. Cậu ta đưa tay xuống và nhấc nó lên quan sát. Anh lấy cái này ở đâu thế? Người bán cỏ, tôi nói, hồi trung học. Mitch xoay lưỡi dao, mở nó ra rồi đóng lại. Cậu ta ném nó lại vào ngăn đựng cốc và tựa lưng vào ghế. Tôi sẽ ngủ một chút, cậu ấy nói. Thay đổi trọng tâm cơ thể, cậu ta tựa đầu vào dây an toàn và nhắm mắt lại. Dù tôi vẫn còn lo lắng, nhưng tôi cảm thấy bình tĩnh hơn. Đây có vẻ là Mitch thật, nhưng ngay cả khi không phải, tôi sẽ thả cậu ta xuống sau vài lối ra nữa. Khoảng 30 phút sau, tôi rẽ vào lối ra số 215. Chiếc xe xóc nảy qua một chỗ lồi trên đường và Mitch tỉnh dậy. Rẽ trái tiếp theo kia, cậu ta nói, vẫn còn ngái ngủ. Chúng tôi rẽ vào một con đường hẹp, hai bên là những hàng cây rừng tối tăm. Khoảng 100 feet phía trước, một trạm xe buýt lẻ loi chỉ được chiếu sáng bởi ánh sáng xanh lạnh lẽo của ngọn đèn đường đơn độc. Tôi dừng lại trước trạm xe. Cảm ơn Brandon, Mitch nói với tay ra cửa. Tôi có thể thấy cậu ấy vẫn muốn nói điều gì đó khác nhưng đã kìm lại. Dĩ nhiên rồi Mitch, hãy an toàn nhé. Cậu ta gật đầu, mở cửa và dừng lại. Cậu ta đóng cửa lại, quay lại phía tôi và thở dài, thò tay vào áo khoác lấy ra một chiếc phong bì giấy màu nâu. Tôi nhìn cậu ấy chăm chú. Không sao nếu anh không muốn nói về điều này nhưng... Cậu ấy xoa trán bằng lòng bàn tay. Tôi đã đào bới một chút, nghiên cứu thêm một lần nữa và... Đôi mắt cậu ấy trở nên cực kỳ nghiêm túc. Tôi nghĩ tôi đã gần như hiểu được chuyện này. Cậu ta thò tay vào phong bì và lấy ra một xấp dày gồm các giấy tờ, ảnh và tài liệu. Tôi nghĩ tôi biết nó muốn gì, nó đang cố gắng làm gì. Sự tò mò của tôi đang gào thét, van xin tôi lắng nghe nhưng... Cảm ơn Mitch, tôi ổn. Cậu ta nhìn tôi, bối rối. Tôi hắng giọng, tôi đang cố gắng giữ tất cả những chuyện đó ở yên trong quá khứ. Mitch nhìn tôi chằm chằm trong 5 giây rồi chậm rãi gật đầu. Cậu ta nhét tập giấy lại vào phong bì, vươn tay nắm cửa. Nếu anh thay đổi ý định, chỉ cần gọi cho tôi. Cậu ta nói, gần như phẫn nộ. Cậu đẩy cửa mở và bước ra ngoài trời lạnh. Tuyết bây giờ đã biến thành một hỗn hợp bùn và mưa. Mitch đóng sầm cửa lại, đi đến bến xe buýt và ngồi xuống băng ghế. Cắn chặt hàm, tôi sang số và phóng đi. Tôi muốn nói rằng tôi đã tiếp tục lái xe. Tôi muốn nói rằng tôi đã để Mitch ở trạm xe buýt mọi chuyện chấm dứt ở đó. Rằng cuối cùng tôi đã chiến thắng nỗi ám ảnh về câu trả lời của mình. Nhưng tôi đã không làm thế. Chỉ mới đi được 50 feet, tôi lùi xe và quay trở lại. Tôi nghiêng người và mở cửa bên ghế hành khách. Cậu ta nhìn tôi, không ngạc nhiên vì tôi đã quay lại. Cậu ta đứng dậy khỏi băng ghế, sải bước về phía xe, ngồi vào ghế phụ rồi kéo cửa đóng lại. Động cơ xe vẫn đang chạy khi bùn và mưa rơi xuống từ trên cao. Luồng gió ấm áp phả vào mặt tôi. Cần gạt nước cửa sổ lao đi quét lại cùng một mớ hỗn độn băng giá một cách vô ích. Mitch thò tay vào áo khoác, rút phong bì ra và đặt nó lên bảng điều khiển. Anh chắc chắn về điều này chứ? Cậu ấy nói. Tôi không chắc, nhưng vẫn gật đầu. Mitch mỉm cười nhăn nhó, thò tay vào phong bì và rút chồng giấy ra. Vậy sau khi anh rời khỏi căn hộ của tôi, cậu ấy chậm rãi lật qua đống giấy tờ và nói, tôi đã gọi cho Paul, kể cho ông ấy biết chuyện gì đã xảy ra, nói với ông ấy rằng anh đang bị kích động, rằng anh đã phá cửa để thoát ra ngoài. Tôi vẫn không biết tại sao tôi lại gọi cho ông ấy, nhưng tôi nghĩ một phần nào đó trong tôi vẫn tin rằng ông ấy là bố tôi. Mitch dừng lại trước một bức ảnh, được kẹp vào một trang giấy viết nguệch ngoạc những ghi chú điên cuồng và những bản phác thảo giá treo áo khoác. Đó là bức ảnh của cậu ấy khi còn nhỏ với những người còn lại trong gia đình. Mẹ cậu ấy Holly, bố cậu ấy Paul và thậm chí cả em gái quá cố của cậu ấy, Evelyn. Tất cả đứng bên ngoài một chiếc lều màu xanh trong trang phục cắm trại, cười vui vẻ. Mitch mỉm cười buồn bã khi lật sang trang tiếp theo. Khoảng 1 tháng sau khi anh rời đi, công việc của tôi thất bại như tôi đã nói với anh. Không đủ tiền trả tiền thuê nhà, mua thức ăn, nên tôi hỏi Paul liệu tôi có thể chuyển đến ở không. Lúc đầu, đó là vì cần thiết, nhưng ngoài ra, tôi lại bắt đầu thắc mắc. Sau lần gặp cuối cùng của chúng ta, có lẽ sẽ có cách để giải quyết tất cả chuyện này.
thậm chí có thể chấm dứt chuyện này. Tôi đoán có điều gì đó đã mách bảo tôi rằng câu trả lời là ở nhà của Paul. Cậu ta đặt chồng giấy tờ lên bảng điều khiển và liếc nhìn xuống. Mắt cậu ấy nhìn thấy chiếc gạt tàn đầy tàn thuốc lá, tàn tích của việc tôi tái nghiện thuốc lá tạm thời. Anh không phiền chứ? Mitch rút ra một gói thuốc từ túi áo. Cứ hút đi. Mitch gật đầu, kẹp điếu thuốc giữa môi. Cậu ta lấy ra một chiếc bật lửa, bật vài lần nhưng không có lửa. Tôi rút bật lửa từ túi của mình, bật lên và chìa qua. Mitch nghiêng người về phía trước, rít đầu điếu thuốc vào ngọn lửa rồi ngả người ra sau. Cảm ơn, cậu nói và thở ra một làn khói. Tôi cất chiếc bật lửa đi. Mitch dùng ngón tay cái gãi lông mày, mắt đảo qua đảo lại nhìn chiếc cần gạt nước cửa sổ. Ánh sáng xanh của đèn đường in bóng những giọt mưa kéo dài lên mặt cậu, gần giống như một chú hề trang điểm buồn bã. Cậu hắng giọng, nên tôi chuyển đến ở cùng Paul, ở phòng dành cho khách. Thế còn, người bạn cũ trong quân đội của ông ấy á? Mitch gật đầu. Lawrence. Rõ ràng là tình trạng của ông ấy trở nên tồi tệ hơn. Ông ấy phải quay trở lại phía Nam để được chăm sóc toàn thời gian tại một bệnh viện thực sự. Ít nhất, đó là những gì Paul đã nói với tôi. Anh đã gặp ông ấy phải không? Lawrence ấy? Tôi gật đầu. Quấn đầy băng gạc. Tôi lại gật đầu. Không có lý do gì để trấn, thương bỏng hàng thập kỷ vẫn phải quấn băng như vậy, Mitch nói. Sự thật đơn giản đó đâm vào đầu tôi như một cây kim. Tôi quay lại và nhìn chằm chằm qua kính chắn gió, đèn pha chiếu vào bóng tối phía trước. Con đường lúc này dường như kéo dài vô tận. Hai bên cây cối bất động đứng im như khán giả đang theo dõi. Cổ xưa, lãnh đạm. Mitch lục tung đống giấy tờ và lôi ra một bức ảnh khác. Nhìn này. Tôi nhìn. Bên trong một nhà kho chứa hàng chục cái giá treo áo khoác. Mitch nói. Đây là ở sân sau của Paul. Cậu nói rồi cất bức ảnh đi và lấy ra một bản thiết kế trên không của khu phố. Những đường mực xanh dẫn ra khỏi nhà Paul theo hình mạng nhện phân nhánh. Ông ta có những đường hầm dẫn tới mọi ngôi nhà trong khu vực này. Tôi nghĩ ông ta chính là kẻ đột nhập, để lại những giá treo quần áo ở các góc hầm. Tại sao? Mitch dụi điếu thuốc vào gạt tàn. Tôi chưa tìm hiểu hết mọi thứ, nhưng tôi đang tiến gần đến. Cậu ta xoa mũi và nói tiếp. Bạn của anh, Zachary Serrano. Tôi nghĩ Paul đã say rượu lái xe trong một đêm vào nhiều năm và đã tông vào đứa trẻ này trên đường liên bang, sau đó mang xác đi và chôn nó ở vách đá Bowery. Làm sao cậu ấy biết về Zach? Tôi lắc đầu. Tôi đã nói chuyện với mẹ của Zach và bà ấy nói có một người đã thú nhận chuyện đó phải không? Mason Parker phải không? Tài xế xe tải đường dài. Tôi không trả lời. Mitch giơ bản in của một bài báo lên. Parker đã thú tội 2 năm trước phải không? Một lần nữa, tôi không trả lời. Mitch ngày càng điên cuồng lôi ra một bức ảnh khác và ném nó lên bảng điều khiển. Một xác chết ở góc tầng hầm, trần truồng và đang phân hủy, trên đầu quấn một chiếc túi nhựa. Đó chính là hình ảnh hiện lên trong tâm trí tôi khi tôi nói chuyện với mẹ của Zach. Cậu đã lấy cái này ở đâu vậy? Tôi hỏi. Điều đó không quan trọng. Gã này, Mason Parker, anh ấy đã mất trí trong những tháng trước khi tự tử. Mitch làm dấu ngoặc kép với từ tự tử, cùng phương pháp mà em gái tôi đã dùng. Đôi mắt cậu nhìn điên rồ hơn mỗi phút trôi qua. Mason bị quản thúc tại gia khi anh ta bắt đầu nói với người giám sát của mình rằng anh ta chưa bao giờ thực sự thú nhận. Rằng anh ta thậm chí chưa bao giờ đâm xe vào bất cứ ai. Anh ta nói với họ rằng có một gã nào đó, một người lái xe say rượu ở dòng thời gian song song hay gì đó, đã tông vào Zach và bỏ trốn, sau đó đổi chỗ cho Mason. Anh ta nói với họ rằng kẻ này có thể ẩn nấp sau khuôn mặt của mọi người, nhìn qua đôi mắt của họ. Tất nhiên, họ cho rằng anh ta là kẻ loạn trí. Tôi lắc đầu. Brandon, tôi biết điều này nghe có vẻ điên rồ, nhưng hãy tin tôi đi, tôi đã gần như tìm ra câu trả lời. Còn Howie thì sao? Tôi nói, thấy khó chịu khi nghe về Zach. Tôi không hoàn toàn chắc chắn 100%, nhưng tôi nghĩ ông ta là vật chứa cho kẻ đột nhập, một kênh để theo dõi tân binh mới như anh. Tôi không trả lời. Mitch lôi ra một hình ảnh khác, những mảnh kính trên đường, băng cảnh báo của cảnh sát. Xác của một chiếc Toyota hatchback màu xanh bị lật ngược dưới mương, bị hủy hoại hoàn toàn. Đây là xe của anh, đúng không? Chiếc xe này. Chiếc xe chúng ta đang ngồi ngay bây giờ. Một lần nữa, tôi không trả lời. Khi đến thăm căn hộ của tôi, anh đã nói với tôi rằng anh suýt tông phải một con gấu trên đường đi phải không?
Tôi nheo mắt nhìn vào hình ảnh. Chiếc xe này có biển số của tôi. Nếu nó là giả mạo, thì đó là một bản sao rất thuyết phục. Vì vậy, vào ngày hôm sau, Mitch tiếp tục. Tôi ra ngoài để điều tra và tìm thấy hiện trường vụ tai nạn. Cảnh sát đã có mặt ở đó. Có vẻ như người lái xe đã chết do va chạm. Tôi đã tìm hiểu thêm và hóa ra tên của người lái xe là Brandon Miller. Tôi không biết phải nói gì. Đầu óc tôi bắt đầu quay cuồng. Brandon, hãy nghe tôi. Tôi có nhiều bằng chứng hơn. Cậu ta rút ra một bản sao báo cáo của cảnh sát, nêu chi tiết bản chất của vụ tai nạn. Không dễ để có được nó, cậu ta nói, đưa nó về phía tôi. Tôi xua nó đi, bắt đầu cảm thấy sự tỉnh táo của mình lại trượt dốc. Brandon, chuyện này rất quan trọng. Tôi nghĩ tôi biết cách ngăn chặn nó. Tôi nghĩ tôi có thể giúp anh và thậm chí có thể bố tôi sẽ trở lại bình thường. Tôi trợn mắt. Vậy là tôi đã chết suốt rồi hay sao? Tôi nói, cố gắng giữ vững tinh thần. Không. Nhưng phiên bản này của anh đã chết. Cậu ta giơ ra một hình ảnh khác. Cận cảnh ghế lái trong chiếc xe bị lật, một thân hình khom xuống trên vô lăng, khuôn mặt bị che khuất, giống như những gì đã xảy ra với bố tôi khi ông ấy đã cố lái chiếc xe tải của mình lao ra khỏi vách đá Bowery. Tôi nghĩ nó đã tạo ra một phiên bản khác của anh, và tôi là phiên bản đó. Không. Tôi không biết. Có lẽ. Tại sao? Nó muốn gì? Tôi vẫn đang tìm hiểu phần đó. Jack thì liên quan gì đến chuyện này? Tôi nghĩ việc bố tôi giết Jack có lẽ là nguyên nhân bắt đầu mọi chuyện. Có thể ông ấy đã tông trúng anh ấy và bằng cách nào đó, kẻ đột nhập xuất hiện giúp ông ấy thoát khỏi hậu quả. Giống như ông ấy đã thỏa thuận với quỷ dữ. Ý tôi là tôi có những lý thuyết khác nữa. Đây chỉ là một trong số đó. Nhưng nếu chúng ta có thể kết hợp những gì chúng ta biết và thực sự tìm ra điều này, hãy suy nghĩ đi. Cậu ta nói, đôi mắt tràn đầy năng lượng hưng cảm. Tôi đang nghĩ về chuyện đó và nghe có vẻ điên rồ quá đó Mitch. Mitch phớt lờ điều đó. Khi tôi còn nhỏ, hình như còn rất nhỏ, một đêm nọ, tôi ra gara rất muộn và bố tôi ở đó rửa sạch máu trên xe tải của ông ấy. Nói với tôi rằng ông ấy đã tông phải một con sói đồng cỏ và tôi tin ông ta, nhưng bây giờ... Cậu ta ngừng nói và lôi ra một bức ảnh khác. Nhìn này, hình ảnh một ngón tay bị đứt lìa nằm trên nền nhựa đường đầy vết máu, bên cạnh là một tấm biển bằng chứng số 8 màu vàng. Đó là của bạn anh. Jack, nơi anh ấy chết. Đó là ngón tay của anh ấy. Tôi nhăn mặt và nhìn đi chỗ khác. Không cần phải thấy điều đó. Hãy nghĩ về điều đó, Brandon. Mitch tiếp tục. Anh vừa rời khỏi thị trấn, phớt lờ các quy tắc, và bây giờ cuộc sống của anh đã tốt hơn rất nhiều. Anh có thực sự nghĩ rằng mình có thể thoát khỏi nó dễ dàng như vậy không? Giống như các quy tắc chẳng có ý nghĩa gì cả. Anh thực sự nghĩ chuyện này đã kết thúc rồi á? Cậu ấy nhìn tôi chờ đợi một câu trả lời, nhưng tôi chỉ nhìn chằm chằm vào cậu ấy, nhìn thấy nỗi ám ảnh điên cuồng tương tự trong mắt cậu ấy. Nỗi ám ảnh tương tự gần như đã giết chết tôi. Mitch quay đi, nên tôi quay lại nhà Paul khoảng một tuần trước và ông ấy thậm chí còn không ở đó. Nơi đó đã bị che phủ bởi cây cối tùm, như bị bỏ hoang trong nhiều năm. Tôi thậm chí còn hỏi hàng xóm về điều đó. Kiểu như ông ấy chỉ ngừng tồn tại. Mitch, cậu ta lại phớt lờ tôi. Ở đây có quá nhiều mối liên hệ, quá nhiều bằng chứng. Anh không thể chỉ bỏ qua chuyện này. Brandon, chúng ta cần phải tìm ra cách giải quyết chuyện này. Chúng ta có thể đảm bảo chuyện này không xảy ra với bất cứ ai khác. Mitch, chúng ta thậm chí có thể tìm ra lý do tại sao Jack, bạn của anh, phải chết. Chúng ta có thể tìm ra cách cứu anh khỏi chuyện này, cứu Paul, thậm chí có thể cứu cả em gái tôi. Mitch, tôi đang trên đường đi lên phía Bắc để nói chuyện với người em họ của Mason Parker, hỏi cô ấy về những gì anh ta nói trong những ngày dẫn đến. Đủ rồi, tôi gắt lên cay đắng. Mitch nhìn tôi, đôi mắt mở to buồn bã như một con chó bị mắng. Brandon, anh không nghe tôi nói à? Anh chưa xem những bức ảnh này à? Tôi đã vượt qua rồi. Tôi nói một cách đơn giản. Đấu tranh với mọi bản năng trong cơ thể để tiếp tục lắng nghe, tiếp tục tìm kiếm câu trả lời. Nhưng giờ tôi đã đủ hiểu biết để biết tất cả những nỗ lực tìm kiếm này không dẫn tới đâu cả. Dù đúng hay không đúng, điều này chỉ dẫn đến đau khổ mà thôi. Mitch nhìn tôi chằm chằm với vẻ hoài nghi. Cậu ta nhấc chồng giấy lên. Đây là có. Tôi lắc đầu và cậu ta im lặng thất bại. Tôi nhìn thẳng về phía trước, mắt dán chặt vào con đường. Mitch thở dài và với tay ra cửa.
Cậu sững người, đặt tay lên chốt. Tôi tìm thấy câu chuyện của anh trên mạng. Những lời này treo lơ lửng trong không gian yên lặng. Tay Mitch trượt khỏi chốt cửa, rơi xuống đùi cậu. Anh biết nó đang lợi dụng anh, phải không? Một lần nữa, cậu ta chờ đợi phản ứng của tôi, nhưng tôi vẫn im lặng. Anh cần phải gỡ câu chuyện đó xuống. Tôi nhắm mắt lại, cố giữ bình tĩnh, cố tập trung. Anh thực sự đã quên mất quy tắc không có bên thứ ba à? Brandon, tôi mở mắt ra. Anh cần phải gỡ câu chuyện đó xuống. Càng nhiều người đọc, nó càng có nhiều ảnh hưởng. Ông ta đang lợi dụng anh. Chứ anh nghĩ tại sao bố tôi lại ngẫu nhiên khuyến khích anh bắt đầu viết văn trở lại? Điều đó có thực sự hợp lý với anh không? Cảm ơn Mitch. Tôi sẽ suy nghĩ về việc đó. Ánh mắt của Mitch nhìn xuống con dao bấm trong ngăn đựng cốc rồi liếc nhìn tôi. Mắt cậu ta đảo qua đảo lại, cân nhắc những lựa chọn khủng khiếp. Mitch, tôi không nói là tôi không tin cậu. Có thể cậu đã tìm ra được điều gì đó. Tôi chắc là cậu đã tìm ra, nhưng chính cậu đã nói với tôi, tất cả sự ám ảnh tìm kiếm câu trả lời này, nó không dẫn đến điều gì tốt đẹp. Trong giây lát, đôi mắt cậu ta tràn ngập sự hiểu biết nửa vời, sự hiểu biết mờ dần khi cậu quay đi và nhìn ra ngoài cửa sổ. Đây là tất cả những gì tôi có bây giờ, cậu ta nói, đặt chiếc phong bì màu nâu lên đùi. Cậu ấy đẩy cửa bước ra ngoài, rồi quay lại, khom người xuống nhìn vào mắt tôi. Gỡ câu chuyện đó xuống đi. Cậu ta nói, nhưng lần này nghe như một lời đe dọa. Một lời đe dọa thực sự, vì có thể cậu ta đã biết nơi tôi sống. Cậu ta ngoái lại nhìn vào khu rừng tối tăm. Đó là lúc tôi nhận ra một điều mà trước đây tôi chưa từng nhận thấy. Suốt đêm, khuôn mặt của Mitch hầu như bị che khuất trong bóng tối. Nhưng bây giờ, trong ánh sáng lờ mờ của ánh đèn đường, tôi có thể thấy một điều kỳ lạ. Có một vết sẹo ở khóe môi cậu ấy. Hồng và loang lổ, giống như bị xe ra rồi lành lại. Rất mờ nhạt nhưng không thể nhầm lẫn. Một hình ảnh lóe lên trong tâm trí tôi. Mitch đang đứng giữa căn bếp trong căn hộ của mình. Đầu ngửa ra sau khi đôi bàn tay gầy guộc thò ra khỏi cổ họng và khóe môi cậu ta bắt đầu rách. Hẹn gặp lại Brandon, Mitch nói, cất chiếc phong bì vào lòng và đóng cửa lại. Cậu ta lững thững quay lại bến xe buýt rồi ngồi xuống. Tôi nhìn thẳng về phía trước và hít một hơi thật sâu. Tôi thở ra. Tôi chuyển sang số tiến, quay đầu xe và lái đi. Dừng lại ở ngã tư cách đó khoảng 100 feet. Tôi đưa tay lên chỉnh lại gương chiếu hậu và... Trạm xe buýt vắng tanh. Mitch đã đi rồi. Tôi ngoái đầu nhìn lại qua vai mình. Một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng tôi. Lúc này cậu ta đang đứng trên đường. Mitch đứng thẳng người dưới ánh đèn đường, quay lưng về phía tôi. Mưa băng giá và tuyết đổ xuống từ trên cao. Cậu ta đứng bất động, không hề bị ảnh hưởng. Ánh sáng nhấp nháy và tôi gần như mong chờ cậu ấy sẽ biến mất hoặc tiến lại gần hơn. Nhưng cậu ấy đã không làm thế. Cậu ta vẫn đứng nguyên tại chỗ, nhìn chằm chằm vào bóng tối vô tận. Cứng đơ. Tôi nhấn ga phóng khỏi đó, phóng xe thẳng về nhà và không bao giờ nhìn lại. Đó là lần cuối cùng tôi nhìn thấy Mitch, hoặc ít nhất là phiên bản đó của cậu ấy. Nhưng có điều gì đó mách bảo tôi rằng cậu ấy sẽ xuất hiện trở lại. Có thể trong 1 tháng, có thể trong 1 năm, có thể trên giường bệnh của tôi. Tôi biết kẻ đột nhập vẫn chưa xong việc với tôi. Tôi không nghĩ hắn đã xong việc với bất kỳ ai trong chúng tôi, kể cả bạn. Nhưng tôi ổn với điều đó. Sẽ là nói dối nếu nói lý thuyết của Mitch không khiến tôi bận tâm. Bất chấp tất cả sự điên rồ của cậu ấy, một số thứ trong đó thực sự có ý nghĩa. Những thứ đáng lo ngại. Trong 3 tuần liên tiếp, tôi đã đấu tranh với mong muốn điều tra thêm. Tôi không muốn bắt đầu tìm kiếm trên Google Mason Parker, Paul Carver, Zachary Serrano. Tôi tự nhủ rằng tất cả chỉ là một phần trong trò chơi của kẻ đột nhập. Những bức ảnh, những dòng tin nhắn, tất cả chỉ là mồi nhử. Những mảnh vụn của sự thật nửa vời trêu ngươi, tất cả đều được thiết kế để kéo tôi trở lại vào âm mưu phức tạp của hắn. Điều đó không hề dễ dàng, nhưng tôi đã chống cự. Tôi không tự hào về điều gì nhiều, nhưng tôi tự hào về điều đó. Tôi đã đi leo núi vào tuần trước. Tôi cần thanh lọc đầu óc. Vì vậy, tôi lái xe về phía nam, đến những con đường mòn mà tôi và Jack từng khám phá khi còn nhỏ. Tôi mặc đồ mùa đông và mang theo một gói xì gà hương vani. Tôi nghĩ rằng mình xứng đáng với một lần tái nghiện sau khi đã vượt qua tất cả những điều này. Tôi cũng mang theo con dao bấm của mình, đề phòng trường hợp cần thiết. Mọi thứ ở đây bây giờ đều khác, nhỏ hơn, được bao phủ bởi những mảng tuyết tan.
Tôi lang thang dọc theo những con đường mòn quanh co, qua Old House, qua nhà Rendleshams, xuống đến chân vách đá Cauldron. Chiếc xe cũ reset vẫn còn đó. Chính là chiếc xe mà Jack muốn đứng lên. Nằm một nửa trong lòng sông băng giá, không khí trong lành, một làn gió nhẹ từ dưới sông thổi lên, xuyên qua tôi như một hồn ma. Tôi bước tới rìa bờ sông, tôi hít sâu một hơi, tôi bước ra, đặt chân lên mặt băng. Nó rất chắc chắn, giống như bê tông. Tôi thở ra, tôi đặt cả hai chân lên, có cảm giác an toàn. Tôi lê bước qua sông về phía chiếc ô tô bị bỏ hoang, vừa đi vừa bị trượt chân. Tôi đứng trên nóc chiếc ô tô dì xét, giữa lòng sông băng giá dưới chân vách đá Cauldron. Tôi rút một điếu thuốc ra, châm lửa, rít một hơi. Dòng nicotine ấm áp tràn vào người tôi như một người bạn cũ nhưng độc hại. Tôi muốn nói rằng tôi đã có được một cái nhìn sâu sắc nào đó ở đây, một sự khám phá có ý nghĩa nào đó, nhưng tôi không có. Nếu có thì tôi chỉ cảm thấy buồn về Jack hơn bao giờ hết. Tôi ngồi đó khoảng 1 giờ, có thể là 2 giờ. Thật khó để biết. Một cơn gió khác từ hạ lưu thổi lên và làm tôi ớn lạnh. Trời ngày càng lạnh hơn. Đã đến lúc đi. Tôi nhét bao thuốc lá đã rỗng vào túi. Tôi đứng dậy khỏi chiếc xe chết máy, tập tễnh quay lại lòng sông băng giá và bước lên bờ sông. Đã đến lúc về nhà. Tôi quay trở lại những con đường mòn quanh co, qua Old House, qua nhà Rendlesham, qua Planters Creek. Tôi rẽ vào góc phố và bước lên đoạn cuối của con đường dài xuyên qua khu rừng mùa đông thưa thớt. Con đường giống như trong ký ức cuối cùng của tôi với Jack. Tôi tiếp tục bước đi và... một cành cây gãy sau lưng tôi. Tôi quay người lại. Cách con đường khoảng 20 feet có một con gấu nâu, gầy gò và hốc hác, lê bước trên con đường mòn. Tôi sững người. Tôi thậm chí còn không biết gấu nâu sống ở đây. Nhưng ngay cả khi có, chẳng phải nó nên đang ngủ đông sao? Con gấu đứng yên, nhìn tôi và thở mạnh. Hơi nóng phả ra qua lỗ mũi của nó. Nỗi sợ hãi xuyên qua tôi như một lưỡi dao. Tôi lùi lại, định quay đi, định bỏ chạy, nhưng tôi dừng lại. Tôi quay lại. Tôi nhìn chăm chăm vào đôi mắt im lặng của sinh vật già cỗi. Tôi hít một hơi thật sâu. Tôi thở ra. Con gấu ngẩng đầu lên, quan sát tôi, phán xét tôi. Này, tôi nói, cố gắng bình tĩnh nhất có thể. Dạo này sao rồi? Đầu con gấu hơi nghiêng, bước nhanh về phía trước. Tôi không di chuyển. Tôi tiếp tục nói. Tôi kể cho nó nghe về việc tôi thường đi leo núi ở đây với bạn tôi Jack. Tôi kể cho nó nghe về năm tháng của tôi, về cái giá treo áo khoác ở góc tầng hầm. Trong suốt thời gian đó, tôi lùi lại từ từ. Con gấu bắt kịp tốc độ của tôi. Khoảng cách giữa chúng tôi thu hẹp lại theo từng bước đi. Tôi dừng lại, với tay ra sau, rút bao thuốc lá ra, lúc này là một chiếc hộp rỗng. Tôi nhẹ nhàng đặt nó xuống đất. Sau đó, tôi thận trọng lùi lại một bước. Con gấu đuổi kịp tôi, bước về phía trước khi tôi lùi lại. Tôi dừng lại. Tôi nghiến răng và lần này, tiến lên một bước về phía con gấu. Nó nhìn tôi, bối rối. Nỗi sợ hãi nguyên thủy lan khắp cơ thể tôi như một làn sóng điên cuồng, nhưng tôi không có thời gian để lo lắng về điều đó lúc này. Tôi đặt nó sang một bên. Con gấu lại hít thở không khí, rồi bước một bước thận trọng hơn về phía trước. Và thêm một bước nữa. Mọi thứ trong cơ thể tôi đều gào thét đòi tôi phải chạy. Hét lên quay lưng và bỏ chạy. Nhưng tôi đã không làm thế. Tôi đứng bất động, mắt khóa chặt vào con gấu. Nó đến chỗ hộp, thuốc trên mặt đất và cúi xuống, ngửi nó, dùng mũi lật nó lại. Tò mò. Tôi chậm rãi thở ra và lùi lại một bước. Con gấu ngước lên nhìn tôi, gần như khó chịu vì sự có mặt của tôi lúc này. Nó lại cắn và dùng móng vuốt cào gói thuốc. Tôi lùi thêm một bước nữa, rồi thêm một bước nữa. Từng bước cho đến khi tôi cách xa nó 50 feet, rồi 100 feet, 200 feet. Tôi lùi lại cho đến khi đến khúc cua, vòng qua góc phố, đi bộ đến bãi đậu xe, lên xe và lái về nhà. Lại một lần nữa, không có những nhận thức sâu sắc hay những suy ngẫm nào đến với tôi chỉ cảm thấy buồn. Tôi nhớ bố tôi nhớ Jack. Tất nhiên, tôi biết chuyện này chưa kết thúc. Tôi không nghĩ nó sẽ có lúc kết thúc. Tôi biết tôi chưa nhìn thấy Mitch, Howie, thậm chí có thể cả Paul nữa. Tôi biết Mitch sẽ không dừng lại cho đến khi câu chuyện này được gỡ xuống. Và có điều gì đó mách bảo tôi rằng kẻ đột nhập sẽ theo tôi cho đến ngày tôi chết. Tôi đã học cách sống chung với điều đó. Dù có chuyện gì xảy ra, tôi vẫn chấp nhận nó. Tôi không hài lòng về điều đó, nhưng tôi sẽ chấp nhận nó. Thành thật mà nói, Mitch có thể đúng. Tôi thậm chí còn cân nhắc việc xóa câu chuyện này.
Có vẻ như kẻ đột nhập, nếu hắn có thật, có thể đang lợi dụng tôi để lan truyền ảnh hưởng của hắn đến bất kỳ ai đọc câu chuyện này. Nhưng tôi không còn quan tâm nữa. Tại sao tôi phải quan tâm? Lần đầu tiên trong đời, tôi thấy ổn khi thức dậy vào buổi sáng. Tôi ổn với hiện tại. Và dù tôi rất ghét phải thừa nhận điều đó, kể từ khi kẻ đột nhập xuất hiện, kể từ khi tôi ngừng tuân theo những quy tắc ngu ngốc đó, kể từ khi tôi ngừng tìm kiếm câu trả lời, kể từ khi tôi chấp nhận mọi thứ và bước tiếp, cuộc đời tôi chỉ trở nên tốt hơn. Có thể cuộc sống của bạn cũng sẽ như vậy. Mọi thứ chưa kết thúc đâu. 23 tháng 12, 2020, cập nhật lần 1. Đêm qua tôi lại nhìn thấy xe của Mitch đậu bên kia đường. 3 tháng 1, 2021. Cập nhật lần 2. Đêm qua tôi thức dậy ở bên ngoài. Có lẽ tôi đã mộng du,